2시 돼서 시작해야 되는데 오시겠죠? Và nó 2 giờ bắt đầu mà chắc mấy người chắc có tới chứ hả? Dạ mà không. 여러분 2차 설교회까지 공부하셨잖아요. Mình học tới chuyến truyền giáo lần thứ 2 rồi ha. 1차 선교회보다 2차 선교회가 조금 복잡했죠. Thì so với chuyến truyền giáo lần thứ nhất thì chuyến thứ 2 nó phức tạp hơn một tí ha. Đúng không ạ? 그런데 3차 선교여행은 더 복잡합니다. Nhưng mà cái chuyến thứ 3 này mới là còn phức tạp hơn nữa. 네, 복잡한 3차 선교여행. 이번 시간에는 3차 선교여행을 공부하겠습니다. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào học hẳn luôn 2 chuyến truyền giáo lần thứ 3. 아직 안 시작했는데. 그럼 시작하도록 하겠습니다. 네, 여기 지도를 보시면 이게 바울의 2차 선교여행의 경로입니다. Mọi người nhìn ra đây là cái lộ trình 2차. đây là lộ trình của chuyến thứ 2. 네, 신라와 함께 이렇게 출발을 해서 갈라디아 지방, 2차 선교 여행 때 개척했던 갈라디아 지방을 지나서 이게 3차 선교 여행이에요. 네. 신라와 함께 출발을 해서 이렇게 에베소를 가려고 하다가 못 갔죠. Phaolô với lại Sila cùng đi xuất phát ở Antioch Syria. Họ đi thăm lại cái khu vực Galati mà họ đã đi trong chuyến thứ nhất. Sau đó muốn đến Epheso nhưng mà Thánh Linh không cho, đúng không? 성령님이 막았습니다. Thánh Linh Chúa ngăn cản không cho đi. 여러분 바울의 1차, 2차, 3차 선교 여행은 항상 성령님과 함께하는 여행입니다. Rồi mình xác định lại là chuyến thứ nhất, chuyến thứ 2, chuyến thứ 3 Phaolô luôn luôn là thực hiện những chuyến đi này với Thánh Linh. 그래서 사도행전을 성령행전이다 이렇게도 얘기합니다. Cho nên là rất nhiều người họ đổi cái tên của công vụ các sứ đồ thành công vụ của Thánh Linh. 그 성령님이 막으셔서 아시아 에베소에서는 복음을 전하지 못하고 드로아를 거쳐 유럽으로 건너가게 되죠. Thánh Linh ngăn cản trên đợt này Phaolô chưa có đến Epheso, tức là chưa có truyền giáo ở khu vực cõi Asia được, và đợt này ông chuyển qua Troas, ông đi qua Macedonia. 그래서 2차 선교 여행은 유럽의 복음이 전해진 선교 여행입니다. Như vậy cái chuyến truyền giáo lần thứ 2 là cái chuyến mà phúc âm được đem qua lục địa châu Âu. 자, 마게도냐 지방에 있는 그 도시들을 한번 보면 네아폴리, 그 다음에 빌립보, 데살로니가, 베레아 이런 지역이 있었습니다. Thì nếu mà nói về các cái thành phố, những cái địa điểm trong chuyến thứ 2 thì mình sẽ ở châu Âu là Neapoli, Philip, Thessalonica, Berea. 네. 그리고 그곳에서 내려와서 아가야 지방의 아덴에서도 복음을 전하죠. Từ Berea thì Phaolô đi xuống Athens là cái khu vực Achaia là xứ Achaia. 아덴 다음에 고린도로 가서 고린도에 또 교회를 개척합니다. Tại Athens này thì ông không có thành lập hội thánh, ông qua Corinto thì ông có thành lập hội thánh. 그래서 2차 선교 여행에서 생겨난 개척한 교회는 빌립보 교회, 데살로니가 교회, 고린도 교회입니다. Cho nên ba cái hội thánh được mở mới trong chuyến thứ 2 này đó là hội thánh Philip, hội thánh Thessalonica và hội thánh Corinto. 그리고 고린도에서 브리스길라와 아굴라 부부도 만나게 되죠. Và ở tại Corinto thì gặp hai vợ chồng Perissin và Aquila. 그리고 갱그레아라는 곳으로 이거 다시 다시 할게요. Sau đó họ sẽ đi qua một cái địa điểm tên là Cenchreae. Từ Cenchreae này bắt đầu. 그 다음에 이 고린도에서 바울 서신서가 발생합니다. Và ở tại cái địa điểm Corinto này bắt đầu xuất hiện những cái thư tín đầu tiên của Phaolô. 제일 먼저 발생한 서신서가 데살로니가 전서, 그 다음에 데살로니가 후서입니다. Hai cái thư tín đầu tiên được Phaolô viết đó là Thessalonica nhất và Thessalonica nhì. 그리고 하나 더 생겨난 것이 갈라디아서죠. Và thư tín tiếp theo đó là Galati. 2차 선교 여행 때는 이렇게 교회도 3개, 서신서도 3번이 발생합니다. Rồi mọi người nhớ giùm tôi đó là trong chuyến thứ 2 có 3 hội thánh mới được mở và 3 thư tín được viết. 그리고 이 고린도에서 이제 갱그레아를 거쳐서 다시 돌아가게 됩니다. Sau đó từ Corinto họ sang Cenchreae và từ Cenchreae họ bắt đầu đi về.
여기까지 여러분 지난 시간에 공부하셨을 거예요. Rồi, phần này là mình đã học buổi sáng ha. 자, 그리고 벤그레아에서 처음에 가려고 했던 에베소, 그런데 성령이 막아서 못 갔던 그 에베소를 들르게 됩니다. Dạ, trên đường về thì họ có ghé nhẹ qua Epheso là cái nơi mà ban đầu Phaolô định đi mà không đi được đó. 고린도에서 만났던 브리스길라와 아굴라 부부도 같이 가게 되는 거예요. Và cái khi mà từ Corinto, từ Cenchreae mà đi qua Epheso thì vợ chồng Perissin và Aquila có cùng đi. 자, 바울은 브리스길라와 아굴라는 에베소에 남겨놓습니다. Nhưng mà hai người này thì dừng lại ở Epheso, tức là Phaolô để họ ở tại Epheso rồi ông đi về Jerusalem chứ không đem theo. 그리고 바울은 이렇게 가이사라를 거쳐서 예루살렘에 갔다가 성교 보고하고 수리아 안디옥 교회로 돌아오게 됩니다. Dạ, như vậy là Phaolô ông một mình ông đi về Caesarea rồi ông đi xuống Jerusalem rồi ông báo cáo về tin tức truyền giáo xong từ Jerusalem ông về hội thánh Antioch. 이걸 기억하셔야 돼요. 브리스길라와 아굴라는 에베소에 남겨놓고 바울은 이렇게 예루살렘을 거쳐서 수리아 안디옥으로 돌아온다는 거. Mọi người nhớ giúp tôi cái chỗ mà Perissin và Aquila là được Phaolô để ở lại khu vực Epheso nha, không có theo về Jerusalem. 아마 바울은 2차 선교행을 함께 다녔던 신라와 루스드라에서 만났던 디모데하고 같이 돌아왔을 겁니다. Dạ. Và có thể là lúc này Phaolô về là về cùng với Sila và Timôthê là những người mà ông gặp ở Lystra ha. 이렇게 지금부터는 무대가 두 군데다 이걸 기억하셔야 돼요. Rồi bây giờ thì mọi người cần nhớ là chúng ta xuất hiện hai cái sân khấu. 이 상황이 여러분 사도행전 18장 펴서 한번 확인해 보겠습니다. Mọi người mở ra công vụ đoạn 18, chúng ta xác nhận cái điều này ở trong Kinh Thánh. 사도행전 18장 22절. Câu 22, đoạn 18, câu 22. 22절을 보시면 가이사라에 상륙하여 교회의 안부를 물은 후 이 교회는 예루살렘 교회입니다. Khi đổ bộ tại thành Caesarea rồi người đi lên thành Jerusalem chào mừng hội thánh. Hội thánh đây là hội thánh Jerusalem. 그리고 그 후에 안디옥으로 갔다 이렇게 되어 있죠. Rồi nói là đoàn lại xuống thành Antioch. 그러니까 안디옥에서 출발해서 안디옥으로 돌아오면 한 번의 선교여행이 끝난다고 했습니다. Và tôi đã nói rồi, xuất phát từ Antioch về lại Antioch là tôi đi xong một chuyến. 그래서 2차 선교여행이 끝난 거예요. Như vậy là mình đã xong chuyến truyền giáo thứ hai. 2차 선교여행이 사도행전 18장 22절에서 끝났습니다. Rồi, như vậy chuyến truyền giáo lần thứ hai kết thúc ở công vụ đoạn 18 câu 22. 그리고 23절을 보시면 얼마 있다가 떠나 이런 말이 나오죠. Câu 23, mọi người xem là người ở đó ít lâu rồi lại đi. 수리아 안디옥을 떠났다는 거예요. Có nghĩa là ông bắt đầu rời khỏi hội thánh Antioch. 수리아 안디옥을 떠나니까 또 다시 새로운 선교 여행이 시작된다는 거죠. Có nghĩa là nếu mà từ Antioch mà đi có nghĩa là gì? Bắt đầu một chuyến đi mới. 그렇게 3차 선교 여행이 시작되는 겁니다. Thì mình hiểu là gì? Đoạn 18 câu 23 là bắt đầu chuyến truyền giáo lần thứ ba. 그래서 사도행전 18장 22절과 23절 사이에는 2차 선교여행이 끝나고 3차 선교여행이 시작되는 이야기가 동시에 들어있는 거예요. Như vậy mọi người đánh dấu là chỗ này là Kinh Thánh nha. Câu 22 với 23 nó kế nhau, nhưng mà câu 22 là kết thúc chuyến thứ hai. Câu 23 là bắt đầu chuyến thứ ba. 자, 그러면 이제 바울의 3차 선교여행을 시작을 해볼 텐데 이걸 기억하셔야 됩니다. 에베소에 브리스길라와 아굴라가 있고 바울은 혼자 여기서 이렇게 출발한다는 거 그걸 기억하셔야 돼요. Mọi người nhớ cho tôi cái bối cảnh lúc này Perissin và Aquila đang ở đâu? Epheso. Còn Phaolô thì lúc này vừa mới xuất phát từ Antioch. 자, 3차 선교여행은 바울이 수리아 안디옥에서 혼자 출발하는 걸로 시작해요. Và khi mà xuất phát tại Antioch thì lần này Phaolô xuất phát một mình. 자, 3차 선교여행의 경로를 먼저 전체를 한번 살펴보겠습니다. Đầu tiên chúng ta sẽ xem toàn bộ cái lộ trình của chuyến thứ ba bằng bản đồ nha. 여러분 지도를 보시면서 따라오시기 바랍니다. Mọi người theo dõi với tôi trên bản đồ nha. 자, 바울이 여기에서 출발을 해서 갈라디아 지역을 거쳐서 브리스길라와 아굴라가 있는 에베소까지 갑니다. 혼자서 갑니다. Đầu tiên nó giống chuyến thứ hai đó là ông cũng đi qua cái xứ Galati là cái xứ mà ông đã đi ha.
Xong rồi từ Galati đây ông đi qua Epheso là cái chỗ mà đang có hai vợ chồng Peresin và Aquila ở đó. 그리고 이 에베소에서 에베소 교회를 개척합니다. Và tại đây thì hội thánh Epheso lúc này mới được thành lập. 그리고 에베소를 떠나서 미둘렌의 아소를 거쳐 2차 선교여행의 여정과 똑같은 마게도냐 지방으로 가게 되죠. Từ Epheso ông đi qua Bithylen rồi Assos rồi xong rồi đến Troas là đến đây là tiếp tục nó giống như cái chuyến thứ hai đó là đi qua Macedonia. 그리고 2차 선교여행 때 세워졌던 빌립보 데살로니가 교회를 거쳐서 고린도까지 가게 됩니다. Sau đó ông lại đi thăm lại các hội thánh mà đã được thành lập trong chuyến thứ hai ha, đó là Philip, Thessalonica, rồi ông lại đến Berea, rồi ông lại về thăm hội thánh Corinto. 여러분 에베소 교회를 개척하고 난 이후에는 그 여정이 2차 선교여행 때와 똑같아요. Như vậy là mình thấy là sau ngoài cái việc là đến Epheso và thành lập hội thánh Epheso á, thì còn lại cái hành trình là giống chuyến thứ hai ha. 네. 자, 그리고 여기 고린도에서 1차, 2차, 3차 선교 여행을 마무리합니다. Và tại Corinto cũng vậy sao? 네. Và tại Corinto này thì Phaolô kết thúc 3 cái chuyến truyền giáo 1, 2, 3 của mình. 그리고 여기에서 되돌아가게 되는 거죠. Và từ Corinto này ông sẽ phải đi về. 되돌아가는 여정이 왔던 길로 그대로 이렇게 돌아갑니다. Và khi đi về thì ông đi ngược lại, đi vòng lại. 그런데 에베소를 들르고 싶지만 시간이 없어서 에베소는 가지 않고 이런 여정으로 예루살렘으로 가게 됩니다. Nhưng mà đáng lẽ ra là khi mà đi đến cái chỗ mà Bithylen á, là từ đó ông sẽ về Epheso đúng không? Nhưng mà không có thời gian, thành ra là Phaolô có đổi một tí. Thì ông ghé qua Mile, từ Mile ông đi qua Patara, rồi từ Patara mới về là Jerusalem. 예루살렘에서 바울은 체포됩니다. Và đợt này khi mà về thì ông không có về ở Thánh Antioch được nữa, bởi vì ở tại Jerusalem thì ông đã bị bắt. 이게 3차 선교 여행의 전체 여행 경로예요. Đây là cái lộ trình của toàn bộ chuyến thứ ba. 근데 3차 선교 여행은 1차, 2차보다 더 복잡하다고 말씀드렸잖아요. Nhưng mà tôi đã nói với mọi người rồi, đó là chuyến thứ ba này nó phức tạp hơn chuyến thứ nhất và chuyến thứ hai. 이 시간에는 바울이 수리아 안디옥에서 출발해서 에베소에서 교회를 개척하는 이야기까지만 공부하겠습니다. Vì nó phức tạp nên chúng ta sẽ chia cái chuyến thứ ba này ra. Giờ này mọi người học với tôi sẽ chỉ học từ cái lúc xuất phát cho đến lúc mà ông tới Epheso và ông thành lập hội thánh ở đó thôi ha. 3차 선교여행이 너무 복잡하고 내용이 많기 때문에 이 1시간 안에 다 못해요. Tại vì 1 tiếng đồng hồ này nếu mà mình học hết cái chuyến 3 này, chuyến nó phức tạp và có rất nhiều sự kiện xảy ra, cho nên là không thể nào học hết một lượt được. 그래서 3차 선교여행은 다음 시간까지 공부하도록 하겠습니다. Cho nên là giờ học đầu tiên buổi chiều nay với giờ học thứ hai đó, để mà nghỉ học với cô quản sự kia đó, thì mình sẽ học hết được cái chuyến thứ ba này. 자, 그러면 3차 선교여행을 시작하겠습니다. Rồi chúng ta đến đường thực hiện chuyến truyền giáo thứ ba. 할렐루야. 자, 바울은 수리아 안디옥에서 3차 선교여행을 시작하기 전에 마음속에 계획하고 있는 게 있었습니다. Rồi trước khi mà Phaolô lên đường đi chuyến thứ ba này, trong lòng ông cũng định sẵn một cái kế hoạch rồi. 그걸 기억하고 3차 선교여행을 떠나야만 앞으로 내용을 헷갈리지 않고 이해할 수가 있어요. Mọi người cũng phải xác định cái kế hoạch này thì mới đi với ông được nha. Chứ mọi người không biết kế hoạch của Phaolô, mọi người đi theo ông là mọi người lạc á. 자, 바울이 계획한 목표는 첫 번째 에베소에서 교회를 개척하는 겁니다. Mục đích đầu tiên trong chuyến thứ ba này của Phaolô là cái chuyến thứ hai là nó hụt rồi đúng không? Nên chuyến này nhất định là phải thành lập được hội thánh Epheso. 두 번째 바울이 계획한 건 1차 선교여행 때 세웠던 갈라디아 지방의 교회, 2차 선교여행 때 세웠던 빌립보, 데살로니가, 고린도 교회, 그리고 이제 에베소에도 교회를 개척할 거니까 에베소 교회에서도 헌금을 모으는 게 목표입니다. Mục tiêu thứ hai của Phaolô đó là ông đi gom tiền cứu trợ. Đầu tiên là những cái hội thánh ở khu vực Macedonia mà ông đã thành lập, đó là Philip, Thessalonica và Corinto. Ông sẽ phải đến những hội thánh đó để ông nhận cái tiền mà người ta anh em họ đã dâng hiến hết rồi, thì ông đến ông lấy rồi. Và đồng thời là hội thánh Epheso, cái hội thánh mới thành lập đó cũng có dâng hiến nữa, nên ông phải đi qua hết cái hội thánh đó để ông lấy tiền. 그 헌금을 모은 헌금을 예루살렘 교회에 전달해 주는 것, 그게 바울의 목표였어요. Và mục tiêu cuối cùng đó là cái số tiền mà ông gom được từ các hội thánh đó, ông phải đem giao lại cho hội thánh Jerusalem. Cái đó mới xong nhiệm vụ.
3차 선교 여행을 하기 전에 바울이 이런 계획을 갖고 있었다라는 걸 꼭 기억하셔야 됩니다. Vậy thì trước khi mình bắt đầu chuyến thứ ba, mọi người phải nhớ giúp tôi cái này ở trong đầu của mình nha. Ba cái mục đích này của Phaolô. 그래야 3차 선교 여행의 복잡한 이야기가 헷갈리지 않고 우리가 잘 이해하면서 공부할 수 있는 거예요. Mọi người phải xác định rõ cái này thì khi mà mình đi á, mình đọc á, mình mới không có bị rối. Chứ không mình đi một hồi mình không biết mình đang làm gì, mình đang đi đâu, mình đang ở đâu, cái này chuyến mấy. 자, 다시 강조합니다. 바울의 3차 선교 여행의 목표는 첫 번째 에베소 교회 개척, 두 번째 헌금 모금하는 것, 세 번째 그 헌금을 예루살렘에 전달하는 것. Rồi nhớ mà 꼭 기억해요. nhớ mạnh lại ba cái mọi người phải nhớ nha. Ba mục tiêu của Phaolô trong chuyến truyền giáo thứ ba. Thứ nhất, thành lập hội thánh Epheso. Thứ hai, gom tiền cứu trợ mà anh em cái hội thánh họ đã dân. Và thứ ba, đem cái số tiền cứu trợ đó về giao cho hội thánh Jerusalem. 자, 바울은 이제 3차 선교여행을 2차 선교여행 다녀와서 3차 선교여행을 시작하기 전에 이런 모든 것을 계획하고 구상하고 있었습니다. Rồi trước khi sau khi mà hoàn thành chuyến thứ hai và trước khi thực hiện chuyến thứ ba là trong đầu của Phaolô là đang giữ những cái mục tiêu này nha. 자, 바울이 이렇게 수리아 안디옥에서 3차 선교 여행을 계획하고 있는 동안 에베소에 남아 있었던 브리스길라와 아굴라에게 어떤 일이 벌어지게 됩니다. Rồi trong lúc mà Phaolô kết thúc chuyến thứ hai và trước khi bắt đầu chuyến thứ ba thì Phaolô ở tại Antioch Syria, thì trong lúc đó ở cái sân khấu kia là cái sân khấu Epheso là Aquila và Perissin cũng có những cái việc xảy ra được Kinh Thánh chép lại. 자, 바울이 여기 있는 동안 이 에베소에 브리스길라와 아굴라가 있는데 아볼로라는 사람이 에베소를 찾아옵니다. Thì trong lúc mà Phaolô thì ở tại Antioch Syria, Perissin và Aquila đang ở tại Epheso thì có một cái nhân vật mới xuất hiện, đó là Apollo. Người này đến Epheso. 자, 아볼로는 여기 보시면 이쪽에 알렉산드리아라는 곳에서 태어난 사람이에요. Mọi người nhìn bản đồ là cái ông Apollo này là người sinh ra ở Alexandria. Ông Túc ở dưới này là quê của ông ở dưới này. 여러분 알렉산드리아 혹시 기억하시나요? Không biết là mọi người có nhớ đến cái địa danh Alexandria này không? 중간사 공부할 때 프톨레미 왕조 때 프톨레미 2세 때 성경을 번역한 곳이 장소가 알렉산드리아에서 했죠. Mọi người có nhớ khi mình học cái lịch sử trung gian giữa Cựu Ước và Tân Ước, tôi có nhắc đến hai cái vương triều, đặc biệt là cái vương triều Ptolemy ở phía nam. Và trong cái vương triều Ptolemy, vị vua đời thứ hai, ông có thực hiện một cái công cuộc dịch kinh thánh từ tiếng Hebrew qua tiếng Hy Lạp. Và cái chỗ mà 70 cái người thông dịch họ tập trung lại đó chính là Alexandria. 이 알렉산드리아에서는 유대인들이 많이 살고 있었고 그랬기 때문에 헬라 문화를 바탕으로 한 유대 철학이 자라난 곳이 알렉산드리아입니다. Mà Alexandria như vậy mình thấy là có rất nhiều Do Thái sinh sống và đồng thời cũng rất là phát triển cái nền văn minh Hy Lạp. Thì Apollo lớn lên trong cái môi trường được giáo dục về kiến thức kinh thánh Cựu rất là đầy đủ. 그 알렉산드리아 출신의 유명한 신학자들도 있었습니다. Và trong lịch sử thế giới thật sự có những triết gia rất nổi tiếng mà là xuất thân từ Alexandria. Cái này giống như là một cái khu vực mà rất nhiều người học giả xuất hiện. 자, 이런 곳에서 성장했던 아볼로는 구약을 많이 알고 있는 사람이었고 또 말을 잘했던 그런 사람이었습니다. Thì Apollo là một người con của vùng đất Alexandria này, thì ông lớn lên trong cái nôi này, thành ra ông rất là giỏi kinh thánh Cựu. Thứ nhất, thứ hai, ông rất giỏi ăn nói. 성경에 보면 아볼로는 언변이 좋은 사람이다 이렇게 기록하고 있죠. Trong kinh thánh thì mô tả Apollo là một người rất là giỏi hùng biện. 우리 한나처럼 말을 잘하는 사람이었나 봐요. Trở quanh rồi chứ không 네, 그 아볼로가 브리스길라와 아굴라가 있는 에베소로 가게 됩니다. Thì cái người tên Apollo này mới đi đến Epheso. 자, 바울이 이렇게 혼자 가는 동안 아볼로가 이렇게 에베소로 오게 된 거예요. Trong cái lúc mà Phaolô rời khỏi Epheso đúng không? Phaolô đi về, cái đường màu xanh lá cây là Phaolô đi về ha. Thì trong lúc Phaolô đi về thì Apollo mới di chuyển từ Alexandria đi lên Epheso. 아볼로는 구약을 잘 알고 있었고 세례 요한의 세례까지도 잘 알고 있는 사람이었어요. Và Apollo là một người rất là giỏi. Đầu tiên là ông giỏi kinh thánh Cựu, thứ hai là ông biết cả cái bắp tên của Giăng Báp-tít. 세례 요한의 세례를 잘
있었다는 건 구약과 신구약 중간 시대와 예수님의 길을 예비한 세례 요한까지의 이야기를 잘 알고 있었다는 거예요. Nói như vậy có nghĩa là Apollo hiểu biết cái lịch sử của cựu ước, rồi ông hiểu biết luôn cái giai đoạn lịch sử ở giữa tân cựu ước và biết đến cả cái giai đoạn của Giăng Báp-tít. 이런 아볼로가 에베소에 와서 에베소의 회당에서 자기가 알고 있는 성경을 전하기 시작합니다. Thì cái anh Apollo này ảnh mới đi đến Epheso và ảnh vào trong nhà hội, ảnh bắt đầu chia sẻ lại tất cả những gì mà ảnh biết về Kinh Thánh. 자, 아볼로가 이렇게 세례 요한의 세례까지를 전하는 걸 들은 사람이 브리스길라와 아굴라였겠죠. 브리스길라와 아굴라가 아볼로가 전하는 그 이야기를 들었겠죠. Thì bắt đầu là Petrus và Aquila cũng đến nhà hội để thờ phượng Chúa. Thì tình cờ là nghe cái anh Apollo này đến và ảnh giảng, thì hai người mới để ý. 그런데 세례 요한의 세례까지만 전하니까 브리스길라와 아굴라가 더 나아가서 예수님 이야기까지도 아볼로에게 가르쳐준 거예요. Mà ngồi chờ cái ảnh có biết Chúa Giêsu không, mà ngồi ảnh nói tới Giăng Báp-tít rồi dính thì chút nữa thôi là đúng rồi, mà ảnh không dính được, ảnh tới Giăng Báp-tít cái ảnh thục á, thành ra là hai người này cũng bối trong lòng và mới bưng cái anh này về nhà giải ra. 이렇게 브리스길라와 아굴라는 아볼로를 교육시키고 훈련을 해서 아볼로가 가고 싶어하는 고린도로 보내게 됩니다. Dạ. Sau khi đem về nhà một thời gian dạy Kinh Thánh cho, rồi bồi lên dạy giáo lý báp tên rồi cho này mà xong hết rồi anh biết về Chúa rồi, thì Apollo muốn đến một nơi đó là Corinto, thì Petrus và Aquila mới đưa Apollo về Corinto. 지금 고린도는 바울이 교회를 2차 선교행 때 개척을 해놨는데 바울도 떠나고 디모데도 떠나고 신라도 떠나고 브리스길라와 아굴라도 떠났잖아요. 교회 안에 리더가 없는 거예요. Mà mọi người nhớ hội thánh Corinto sau khi mà Phaolô thành lập, hồi đó là còn có Phaolô ở đó, rồi Sila ở đó, Timôthê ở đó, Aquila, Petrus ở đó, nhưng bây giờ không còn ai đi hết rồi. Thành ra là hội thánh có trong tình trạng là không có người lãnh đạo. 그래서 브리스길라와 아굴라가 편지까지 써가지고 이 사람을 너희들의 리더로 받아들여서 같이 신앙생활, 믿음생활 하도록 해라 이렇게 편지를 써서 보냅니다. Thì Aquila và Petrus mới gửi cái anh Apollo này về hội thánh Corinto và còn viết một cái lá thư dặn dò là cái người này tên gì, người này là ai, người này từ nay trở thành lãnh đạo của anh em, hãy cùng với người này giữ gìn đức tin này nọ ha, để cho hội thánh Corinto. 자, 에베소에서 이런 일이 있을 동안 이제 바울은 이곳에서 혼자 이제 출발을 하게 되죠. Thì trong cái bối cảnh đó diễn ra ở Epheso như vậy, thì lúc này Phaolô đang một mình xuất phát từ Antioch Syria. 자, 바울의 3차 선교행이 시작되었습니다. 갈라디아 지방을 지나오면서 갈라디아 지방의 교회들이 잘 자라나고 있는 걸 바울이 눈으로 확인하고 갈라디아 교회를 지나갑니다. Ông đến vẫn đi ngang qua khu vực Galati thăm lại các hội thánh ở đây, xong rồi băng qua 그리고 바울이 에베소에 도착을 하게 된 거죠. và Phaolô đến Epheso. 자, 에베소. 바울이 도착한 이 에베소는 여러분 지난 시간에 고린도라는 곳을 배웠죠. Corinto. 고린도. Dạ, khi mà bây giờ thì Phaolô đến Epheso mà lần trước mình đã nói về cái khu vực Corinto đó. 그 고린도는 음란의 도시였어요. Corinto là một thành phố của sự tà dâm. 그런데 이 에베소는 마법의 도시였습니다. Còn Epheso là thành phố của ma thuật. 그리고 이 에베소는 아시아의 중심 도시다 보니까 정치적인 도시고 산업의 중심지였어요. Mà Epheso này được gọi là cái thành phố trung tâm, thành phố trọng điểm của khu vực cõi Asia. Cho nên nó vừa là trung tâm chính trị, vừa là trung tâm thương mại, vừa là trung tâm tôn giáo của khu vực này. 이 에베소는 오늘날 성지순례를 가보면 그 당시 옛날에 24,000명이나 되는 사람을 수용할 수 있는 극장도 있었어요. Ngày hôm nay nếu mà đi qua thăm cái khu vực đi về xứ Thánh á, đi qua cái thành Epheso đó, mình còn thấy một cái rạp hát rất là to. 24,000명. Khoảng 24.000 người có thể tập trung được tới thời đó, mà cái rạp hát của đó là to lắm. 자, 이처럼 에베소는 모든 시설을 갖추고 있는 로마 문화의 도시였습니다. Có nghĩa là mình có thể tưởng tượng Epheso là một đại đô thị của đế quốc La Mã và có tất cả những cái trang thiết bị cơ sở vật chất của một thành phố lớn.
사우나도 발달해 있었고요. Ừ. 쇼핑센터도 있었어요. Kiểu như bây giờ mình tới một thành phố mà mình thấy những trung tâm thương mại rồi phòng tắm hơi rồi sauna này là đầy đủ. 오늘날 말하는 명품거리도 있었습니다. Thậm chí là nói như ngày hôm nay là còn mấy cái con người bán rồi đồ hiệu luôn ha. 그것뿐만 아니라 관공서, 병원, 도서관, 학원 뭐 이런 것들이 많이 발달해 있는 그런 대도시였어요. Không chỉ vậy còn có bệnh viện, trường học, trung tâm huấn luyện rồi thư viện các thứ rất là nhiều. 여러분 클레오파트라 아시죠? 코가 큰 여자. Yeah, mọi người biết Cleopatra và cái bà nữ hoàng Cleopatra, cái bà mũi cao á. 이 클레오파트라가 에베소에 와서 쇼핑을 했다라는 그런 이야기도 있어요. Người ta còn nói là Epheso lớn đến mức mà bà Cleopatra đã qua Epheso bà đi mua sắm, nó giống như bây giờ mình qua Paris mình đi mua sắm vậy đó, kiểu vậy á. 근데 무엇보다도 중요한 건 이 에베소에서 섬기는 신이 바로 아데미 여신이라는 신을 섬기고 있었습니다. Và ở cái thành Epheso này có thờ một cái vị thần, đó là thần Artemis. 그 아데미 여신의 신전을 보면 오늘날 남아있는 그 유적을 보면 남자들 어른 남자들이 5명 정도 이렇게 해야 그 기둥을 안을 수 있을 정도로 기둥 하나가 그렇게 큰 것이 아데미 여신의 신전이었어요. Và ở trong thành này có một cái đền thờ thần Artemis rất là to. Thần Artemis là thần mặt trăng theo như thần thoại Hy Lạp thôi. Artemis rất là to. Và cái kia bây giờ mình qua mình vẫn thấy được cái di tích của nó là cái kia cột, cái trụ của cái đền thờ mà phải 5 người đàn ông lớn, người trưởng thành đó là 5 người đàn ông ôm lại thì mới hết. 자 이렇게 아데미 여신의 그 아데미 여신을 향한 믿음이 이렇게 뿌리 내려 있는 그 에베소에 세례 요한의 세례가 퍼져 있었던 거예요. Thì tại một cái bối cảnh là một cái thành phố Epheso như thế thì hiện tại Apollo lên đến và ông bắt đầu nói đến cái chỗ là Giăng Baptist rồi, nói đến phép báp tên của Giăng Baptist rồi. 여러분 세례 요한이 외친 게 무엇이었어요? Mà cái nội dung của cái sứ điệp mà Giăng Baptist nói là gì? 내 뒤에 오는 이를 믿어라라는 게 세례 요한이 외친 메시지였죠. Và ăn năn, vì ai có tai mà nghe nghe. 자 그런데 그런 세례 요한이 알려져 있는 이 에베소에서 바울은 예수님을 전한 거예요. Thì bắt đầu là Phaolô mới đến và nói về Chúa Giêsu cho Apollo, cho những người ở đây. 그러니까 그 에베소를 향한 선교의 접촉점이 바로 세례 요한이었습니다. Như vậy là hội thánh ở Epheso đó, cái điểm tiếp xúc đầu tiên của họ đối với phúc âm đó là phép báp tên của Giăng Baptist. 자, 바울은 늘 하던 대로 회당을 먼저 찾아갑니다. Và như mọi lần cái khuôn mẫu của cái chuyện truyền giáo của Phaolô đó là ông đi vào nhà hội. 근데 또 방해하는 자가 나타나요. Xong rồi thế nào xuất hiện những cái người cản phá. 그래서 바울은 이번에 회당에서 두란노 소원이라는 곳으로 장소를 옮깁니다. Cho nên đợt này Phaolô không có ở trong nhà hội mà ông chuyển qua một cái nơi mà mình gọi là trường học Tiranu. 우리 한국에는 두란노 서원이라는 큰 서점이 있어요. Bên Hàn Quốc chúng tôi có một cái nhà sách rất là to tên là Tiranu, nhà sách Tiranu. 에베소의 두란노 서원을 따서 그렇게 이름 지은 것 같습니다. Chắc là người đó người chủ biết kinh thánh là lấy cái tên Tiranu đặt cho cái nhà sách của mình. 바울은 이렇게 이 두란노 서원을 거점으로 해서 이곳에 교회를 세우게 되는데 그 에베소 교회를 개척하게 되죠. Và khi mà Phaolô đến á, thì bắt đầu ông nói về Chúa Giêsu tại đây và thành lập hội thánh Epheso. 여러분 아데미 여신의 모형이 이렇게 생겼어요. Và đây là cái hình ảnh của cái nữ thần Artemis. 어쨌든 이 에베소에서 이제 바울은 복음을 전하면서 3년을 이곳에서 에베소 교회를 목회를 하게 됩니다. Và khi mà đến đây xây dựng hội thánh Epheso thì lần này Phaolô ở lại đến 3 năm. 아데미 여신도 섬기고 마법도 성행을 하던 이곳에 바울이 전한 복음 때문에 또 에베소가 난리가 납니다. Một cái nơi mà vốn là thờ thần Artemis, một cái nơi mà vốn là rất thích ma thuật, thầy phù thủy, đầu bóng này nọ nhiều ha. Mà khi mà Phaolô đến ông rao giảng phúc âm của Chúa Giêsu thì bắt đầu là cả thành náo loạn luôn. 귀신이 쫓겨가고 바울이 쓰던 그 손수건을 갖다 얹어도 병이 낫고 막 이런 이적들이 나타난 거예요. Phaolô đến đó ông đuổi quỷ nè, rồi cái khăn tay của Phaolô thôi mà đặt lên người bệnh là người bệnh được lành nè. Ông làm rất là nhiều những cái phép lạ như vậy. 그러니까 이런 바울을 흉내내는 마술사들도 등장을 합니다. Cho nên lúc này xuất hiện một cái nhân vật là một thầy thuật sĩ nhưng mà bắt chước theo Phaolô. 자, 이
에베소에서 하나님의 말씀이 응왕해서 하나님의 말씀이 힘을 얻어서 마술을 하다가 이 마술사들이 자기들이 마술할 때 필요하던 보던 이 책들을 가지고 와서 다 불에 태우는 그런 일들도 일어납니다. Và có cả những cái việc là những người thuật sĩ mà họ nghiên cứu bói toán bói khoa chiêm tinh rất là nhiều đó, bây giờ họ đến và họ đòi là họ sẽ đốt hết tất cả những cái sách vở mà họ học dùng để học bùa chú này. 자, 그래서 성경은 에베소에서는 사도행전 19장 20절에 보면 이와 같이 주의 말씀이 힘이 있어 흥왕하여 세력을 얻으리라 이렇게 기록하고 있습니다. Ở trong công vụ đoạn 19 câu 20 có nói là nhờ quyền phép của Chúa đạo đang đồn ra càng ngày càng được thắng. 자, 그런데 에베소 교회가 이렇게 개척이 되고 에베소 교회에서 하나님의 말씀이 전파되고 있을 때 아볼로가 파송돼. 아볼로가 가 있는 곳 지금 어디에 가 있죠? Nhưng mà trong cái lúc mà Phaolô đến được Ephesos và rao giảng lời Chúa ở đây xây dựng hội thánh ở đây thì lúc đó Apollo đang ở đâu ạ? 고린도에 가 있잖아요. 이 고린도에서부터 소문이 들려오기 시작합니다. Thì bắt đầu là Phaolô trên 3 năm ông ở tại Ephesos, ông bắt đầu nghe những cái tin đồn người ta đồn về hội thánh của Corinto. 이 중간에 이 있는 바다가 에게 바다거든요. Dạ, mọi người nhìn cái biển ở giữa Corinto và Ephesos là biển Ege. 이 에게 바다를 건너서 들려오는 소문이 고린도 교회가 분열이 됐다는 거예요. Dạ. Thì lúc này Phaolô là ở bên này là Ephesos đúng không? Ở giữa là cái biển Ege, bên này là Corinto, thì tàu thuyền nó qua lại để nó chở hàng, thì bắt đầu thư từ qua lại thì ông nghe được cái tin là hội thánh Corinto lúc này bị phân chia bè phái. 그것도 두 파로 갈라져서 분열이 된 것도 아니라 네 파로 갈라져서 교회가 지금 난리도 아니라는 그런 소문을 듣습니다. Mà phân chia thì không có phân chia thành 2 nhóm đâu, phân là 4 nhóm. 자, 바울은 이렇게 이 에베소에서 이런 목회를 하면서 에베소 고린도 교회의 소식을 듣는데 이번에는 고린도에 갔던 아볼로가 다시 에베소로 돌아오게 돼요. Và trong cái tình huống như vậy thì Apollo, cái người mà đang ở Corinto cũng quay trở về Ephesos. 아볼로가 아마도 고린도 교회 때문에 힘이 들어서 다시 돌아오게 된 것 같습니다. Các học giả người ta nói chắc ông một đuối rồi, ông mệt rồi. Cái hội thánh Corinto nó tà lèo đó, nó bắn nhau chứ ông sợ ông chạy rồi. 여러분 교회가 분열되어서 사람들끼리 서로 싸우고 막 이러면 목회자들이 너무 힘들어요. Một trong những cái điều mà khiến cho những người canh bày như là hội thánh họ mệt nhất là hội thánh kiểu tín đồ với nhau mà không có vui vẻ với nhau, phân chia bè phái là mệt nhất. 자, 바울이 지금 에베소에서 목회를 하면서도 고린도 교회 때문에 마음이 편치가 않겠죠. Và lúc này mặc dù là Phaolô đang ở Ephesos nhưng mà vì cái tin tức về hội thánh Corinto nó thì lòng ông cũng rất là không có vui, không có bình an. 그런데 그런 것 때문에 바울이 머리 아파하고 있는데 이번에는 이 고린도 교회에서 바울을 찾아온 사람들이 있습니다. Thì trong cái lúc này lại có người từ hội thánh Corinto đi qua Ephesos tìm Phaolô, nghe nói là Phaolô đang ở Ephesos thì chạy qua đó tìm ông. 그들은 편지를 가지고 왔어요. Và khi qua thì cầm theo một cái lá thư. 그 편지에 보면 교회에서 이런 문제가 생겼을 땐 어떻게 하냐, 이런 문제가 생겼을 땐 어떻게 하냐, 이런 거를 하나하나 적어가지고 바울에게 물어보려고 가지고 온 거예요. Thì cái bức thư đó nó giống như một bản câu hỏi vậy đó. Thưa ông Phaolô, câu hỏi số 1, hội thánh có vấn đề này thì làm sao? Số 2, hội thánh có vấn đề này thì làm sao? Số 3, hội thánh bị như vậy thì làm sao? Đó là một loạt những câu hỏi về các vấn đề của hội thánh. 바울이 그거에 적어 갖고 왔으니까 그거에 대한 답을 써서 줘야 되겠죠. Thì ông Phaolô bây giờ người ta hỏi 1, 2, 3, 4 chuyện thì ông cũng trả lời 1, 2, 3, 4 chuyện để nó vấn đề này giải quyết cái này, vấn đề kia giải quyết cái kia. 고린도 교회의 문제에 대해서 답을 해준 그 편지가 바로 고린도 전서입니다. Thì cái bức thư tín mà Phaolô ông viết để ông trả lời những cái câu hỏi của hội thánh Corinto đó chính là Corinto nhất. 고린도 전서를 쓴 장소는 에베소입니다. Như vậy địa điểm mà Phaolô viết Corinto nhất là ở đâu? Ephesos. 그러니까 이제 우리도 에베소에 앉아서 고린도 전서를 읽어야 되는 Cho nên 거예요. bây giờ mình đang ngồi ở Ephesos nha, nhưng mà mình phải đọc Corinto nhất. 자, 여러분 고린도 전서 속으로 들어갈 준비가 되셨나요? Mọi người chuẩn bị nhảy qua Corinto nhất chưa? đang đã ghi biển. 그러면 우리가 사도행전을 지금 읽었잖아요. 사도행전을 읽다가
보도록 하겠습니다. Cho nên là mình đang đọc công vụ các sứ đồ, nhưng mà bây giờ mình sẽ tạm thời mình dừng lại ở đây, mình nhảy vào Cô-rin-tô nhất hiện tại. 자, 여러분 고린도전서를 펴놓으시고 내용을 살펴보도록 하겠습니다. Mọi người mở ra Cô-rin-tô nhất. 자, 바울은 처음에 소수대네와 같이 무난합니다라고 이렇게 인사를 하죠. Đầu tiên là ông gửi lời chào, không phải như Galati đâu nha, Galati không có chào hỏi vậy nó vô chữ liền, còn đây là ông chào hỏi đàng hoàng. 그리고 바로 고린도 교회의 문제에 대해서 언급을 합니다. Xong rồi ông bắt đầu nói về những cái vấn đề của người thánh. 여러분 교회가 나눠졌다면서요. Ông mới nói là anh em ơi, tôi nghe nói là hội thánh của mình đang bị phân rẽ hả? 바울 편, 아볼로 편, 게바 편, 그리스도 편 이렇게 네 편으로 갈라졌다는 소문이 내게 들렸습니다. Ông nói là tôi có nghe nói là anh em phân chia ra là 4 phe hả? Phe Phaolô, phe Apollo, phe Cephas và phe Đấng Christ hả? 그런데 그 나누어지게 된 분열하게 된 원인이 누구에게 세례를 받았나 그것 때문에 갈라진 것 같습니다. Và theo như cái lời Phaolô nói ở đây thì dường như cái lý do mà họ phân rẽ là họ phân theo cái, tức là họ được ai là báp tên cho rồi họ phân tên người ấy, tức là ông nào mà được Phaolô là báp tên cho là phe Phaolô. 나는 바울에게 세례 받았으니까 바울파. 나는 아볼로에게 세례 받았으니까 아볼로파. 나는 게바에게 여러분 게바가 누군지 아시죠? 게바는 베드로입니다. 그러니까 게바에게 세례 받은 사람은 게바파. 이것도 좀 더 싫다 하는 사람들은 그리스도파. 이렇게 네 파로 갈라졌다는 거예요. Người ai mà nói Phaolô là báp tên cho tôi, cái thằng tôi là phe Phaolô, rồi Apollo là báp tên cho tôi là phe Apollo. Cephas, mọi người biết Cephas là ai đúng không? Thế ai tôi là những báp tên từ Cephas, cho nên tôi là phe của Cephas. Còn có mấy ông còn lại thì nói thôi tôi không theo phe ai, tôi theo phe Đấng Christ. 그런데 중요한 건 세례가 중요한 게 아니라 정말 중요한 건 복음입니다. 우리 이 얘기를 Thì Phaolô 합니다. mới nhấn mạnh là gì? Quan trọng anh em ơi, quan trọng không phải là ai làm báp tên cho ai, quan trọng là phúc âm của Đấng Christ. 그러면서 바울은 2차 선교 여행 때 아덴에서 고린도로 들어갈 때의 상황을 이야기합니다. Và bắt đầu là Phaolô kể lại cái hoàn cảnh mà trong cái chuyến truyền giáo lần thứ hai, khi mà ông từ Athens ông đi qua Cô-rin-tô là lần đầu tiên. 고린도는 지혜의 도시여가지고 사람의 지혜로 진리를 찾느라고 바빴던 도시가 아테네였죠. Và Athens là một thành phố mà như mình biết là họ rất là bận rộn với cái việc tìm kiếm thông tin, tìm kiếm kiến thức, họ rất thích những cái cuộc tranh luận về kiến thức của mà Athens. 그렇지만 바울이 말하기를 나는 십자가가 예수님이 돌아가신 십자가가 어디서 보여도 십자가야말로 하나님의 지혜다라는 걸 나는 믿습니다. Dạ, nhưng mà mọi người nhớ là ông Phaolô thất bại lệ đó bởi trí thức quan đúng không? Chứ đâu nói gì lúc này là trong Cô-rin-tô nói gì nhưng mà tôi học được là gì, tôi chỉ khoe mình về thập tự giá của Đấng Christ mà thôi. Dù thế thì em cho là ngu muội thì đối với tôi đó là sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời. 그래서 나는 여러분에게 이 십자가의 도를 깨닫게 하기 위해서 사람의 지혜로 하지 않고 오직 하나님이 주시는 지혜로만 말하기로 결심을 했습니다. Cho nên là ông nói là tôi quyết tâm là tôi không dùng bất cứ một cái kỹ thuật ăn nói hay là một cái kiến thức loài người nào để nói với anh em cả, tôi chỉ dùng phúc âm của Chúa để nói với anh em thôi. 그래서 1장 18절에 이런 말씀을 하죠. 십자가의 도가 멸망하는 자에게는 미련한 것이요 구원을 받는 우리에게는 하나님의 능력이다. Cho nên là 1 câu 18 ông mới nói là vì lời giảng của thập tự giá thì những người hư mất cho là điên dại, xong về phần chúng ta là kẻ được cứu thì cho là quyền phép của Đức Chúa Trời. 바울은 내가 이 십자가를 전하는 데 있어 인간의 지혜가 아닌 하나님이 주시는 지혜로만 오직 성령이 인도하시는 대로만 해야겠다라고 결심을 했다고 이야기합니다. Phaolô khẳng định là ông đã quyết tâm, đó là khi mà rao giảng về thập tự giá của Chúa Giêsu là ông không có dùng kiến thức con người mà ông dùng quyền năng của Đức Thánh Linh mà nói về phúc âm. 그런데 여러분이 우리도 교회 여러분들이 성령으로 복음을 깨달았다면 그렇게 살아야 되는데 지금 서로 찢어져 가지고 나누어져서 분열을 하고 있다니 이게 말이 됩니까? Cho nên bà ông nói tức là gì? Cho nên anh em cũng vậy, anh em nhận lại phúc âm của Chúa thì anh phải sống bởi Thánh Linh, chứ không thể nào mà anh em chia bè chia phái rồi anh em không chia nhau, kiểu đó là không có được. 나는 심었고 아볼로는 물을 주었는데 서로 네 편 내 편 싸우고 있으니 너무 안타깝습니다. Ông nói là tôi là người trồng, Apollo là người tưới, nhưng mà chúng tôi chẳng có gì quan trọng cả, Đức Chúa
có đúng. 내가 여러분을 젖먹이 어린 아이들처럼 키운 것 같아서 내가 잘못한 것 같습니다. Ông nói là tôi nuôi anh em giống như là nuôi em bé để cho anh em uống sữa này nè. 그래서 바울은 이제 고린도전서 1장에서 4장까지 이 분열에 대한 이야기를 하고 있습니다. Như vậy là từ Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 đến đoạn 4 là Phaolô nói về cái sự phân rẽ của họ. 제발 우리를 하나님의 복음을 전하는 우리를 그리스도의 일꾼이요 하나님의 비밀을 맡은 청지기로 봐주시기 바랍니다. Thì ông nói là tôi ao ước rằng tất cả chúng ta là những người được giao phó cái chức vụ của phúc âm và chúng ta là những người được giao cái nhiệm vụ rao giảng phúc âm. 그러면서 고린도전서 4장에 보면 바울은 우리는 복음을 전하기 위해서 지금까지 배고프기도 하고 죽이기도 하고 목마르기도 하고 헐벗기도 하고 얻어맞기도 하고 정처 없이 돌아다니기도 하고 우리 손으로 노동을 해가면서 욕먹어가면서 박해 받으면서 그래도 대꾸도 못하고 그렇게 살아왔습니다. 복음 전하기 위해서 그렇게 살아왔습니다. Và ông nhấn mạnh rằng chúng tôi, tức là ông với lại Phi-e-rơ với Apollo này nọ đó, chúng tôi vì phúc âm của Chúa mà chịu đói khát, chịu trần truồng, bị người ta phả lưu lạc là đây mai đó, chịu khó nhọc, bị rủa xả, bị bắt bớ, tôi phải nhịn nhục, bị người ta coi như rác rết vì phúc âm của Chúa. 복음 전하기 위해서 비방을 받아도 오히려 좋은 말로 응답을 해줘야 되고 욕을 먹어도 축복해줘야 되고 진짜 인간적인 말로 하면 복음 전하기 위해 너무 자존심 상하네요. 바울이 그렇게 얘기하고 있어요. Dạ, và Phaolô nói là ở trong đoạn 4 và câu 12 câu 13 ông nói là người ta chửi mình cũng phải nói năng đàng hoàng, không dám chửi lại, rồi người ta sỉ nhục mình cũng phải chúc phước cho người ta, nói thẳng ra là vì phúc âm của Chúa mà mình thấy mình tổn thương lòng tự trọng ghê á. 그래서 바울은 고린도 교회 사람들을 향해서 우리는 이렇게 약한데 당신들은 왕 같네요. 그래서 살짝 비꼬면서 이런 얘기를 합니다. Tiếp theo đó Phaolô nói là chúng tôi thì khổ như thế này, còn anh em thì giống như là vua vậy đó, sung sướng với em. 네, 그러면서 또 바울은 너무 고린도 교회 사람들을 그렇게 말하니까 내가 여러분을 부끄럽게 하려고 이런 말을 하는 게 아닙니다. 이렇게 말합니다. Sau khi mà nói hơi xéo sắc, hơi mỉa mai, thì Phaolô lại sửa lại. Ông lại nói là tôi nói như vậy không phải để anh em cảm thấy xấu hổ hay hổ thẹn gì. 여러분이 자식 같으니까 이런 말을 하는 거예요. Mà tôi nói với anh em thế này rồi để tôi xem anh em như con cái của tôi. 내가 여러분을 낳았습니다. 여러분을 복음으로 낳았습니다. Dạ. Và ông nói là tôi trong phúc âm của Chúa thì tôi là người sinh ra anh em, gọi là cha thủ tướng của anh em. 그러니까 여러분이 나를 닮았으면 좋겠습니다. 나를 본받았으면 좋겠습니다. 이런 이야기를 Cho nên ông 합니다. nói là cho nên tôi ao ước là anh em có thể bắt chước tôi, giống như tôi bắt chước Chúa. 자, 이렇게 4장까지 분쟁에 대한 이야기를 하면서 4장 끝에 가면 이 일 때문에 내가 디모데를 지금 보내왔습니다. 이런 얘기를 합니다. Rồi, đó là từ đoạn 1 đến đoạn 4 của Cô-rinh-tô nhất. Sau đó ông nói là còn lại đó thì tôi sẽ sai Ti-mô-thê đến với anh em. 디모데가 먼저 갔지만 나도 뒤따라서 갈 겁니다. Ông nói là Ti-mô-thê đi trước tôi, nhưng mà tôi rồi cũng sẽ theo sau, cũng sẽ đến đó. 가서 교회 안에 왜 이런 문제들이 일어났는지 내가 자초지종을 알아보겠습니다. Ông phải nói là tôi sẽ trực tiếp đến thăm hội thánh để xem tại sao hội thánh là như vậy. 그때 내가 여러분에게 갈 때 온유한 마음을 가지고 갈 수 있도록 그렇게 온유한 마음을 가지고 갈 수 있게 해줄 거라고 기대합니다. Và ông nói là tôi hy vọng rằng khi mà tôi đến đó là tấm lòng tôi có thể hiền được, đừng để tôi đóng giá nữa. Đến đó để cho tôi hiền mềm mại, ý vậy. 이런 분쟁에 대한 이야기가 4장까지 나오고요. Nội dung đó là Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 đến đoạn 4. 5장에서는 음행에 관한 문제가 나옵니다. Đoạn 5 thì Phi-e-rơ nói đến cái vấn đề tà dâm. 여러분 고린도는 음란의 도시라고 했죠. Mà tôi đã nói rồi, cái thành Cô-rinh-tô là cái thành phố của sự tà dâm. 여러분 고린도적이다라는 말이 있어요. 고린도적이다. 고린도적이다 이렇게 표현을 하면 그게 곧 너는 바람둥이다, 너는 음행하는 사람이다 이런 표현이라는 거예요. Thậm chí nha, cái chỗ đó là cái thành phố đó nó tà dâm đến mức mà người ta có cái câu nói là đây là kiểu người Cô-rinh-tô, là tức là thấy ai mà ngoại tình, mà lăng nhăng, mà kiểu như là tà dâm này là người ta sẽ nói là
Tô người ta nói như vậy. 그런 표현이 있을 정도로 고린도는 아주 음란한 도시였어요. Mình thấy cái thành phố này nó nổi tiếng với cái yếu tố đó cho nên là người ta nói chuyện đó luôn. 바울이 그런 도시에 복음을 전해서 교회를 세웠잖아요. Mà Phaolô lại có thể xây dựng một hội thánh ở tại cái thành phố như vậy. 그런데 교회에 나오기 시작한 사람들 중에서 이 음란의 문제를 일으키는 사람들이 있었어요. Nhưng mà ở trong vòng những người đi nhóm đi đến hội thánh cũng xảy ra cái vấn đề tà dâm này. 심지어 아버지의 여자면 엄마와 같은 존재죠. 그러니까 아버지의 여자와 같이 살고 있는 사람이 교회 안에 있다는 거예요. Thậm chí là trong hội thánh có những người là đang ăn nằm với vợ của cha mình là mặc dù không phải là mẹ mình nhưng mà cũng có thể thuộc dạng là bề trên của mình rồi thuộc dạng là gì rồi gì ghẻ rồi kiểu vậy đó, nhưng mà lại ăn nằm với những người phụ nữ như vậy. 여러분 교회는 거룩해야 되잖아요. Mà về cái hội thánh không phải là nơi thánh. 그런데 고린도 교회 안에 이런 일이 일어난다고 하니 바울이 그 얘기에 대해서 이야기를 하는 겁니다. Nhưng mà hội thánh Cô-rinh-tô có những vấn đề này cho nên là Phaolô phải đề cập đến. 그러니까 5장이 그런 음행 문제를 다룬 것이고요. 6장은 소송 문제입니다. Đoạn 5 là nói về vấn đề tà dâm, đoạn 6 thì nói về vấn đề tố tụng, tức là kiện cáo nhau. 교회 안에서 같은 교인들끼리 일어난 문제를 세상의 법정에 가지고 가서 재판하지 마라. 그런 얘기를 바울이 하고 있습니다. Nội dung của nó là Phaolô nói là nếu mà anh em trong hội thánh có vấn đề gì với nhau thì đừng có đem ra tòa án ở bên ngoài để mà kiện tụng nhau. 그다음 7장에 가면 7장 1절에 보면 이렇게 되어 있죠. 너희가 쓴 문제에 대하여 말함은 이렇게 되어 있습니다. Qua đoạn 7 câu số 1 mình sẽ thấy là luận đến các điều hỏi trong thơ anh em. 바로 고린도에서 온 사람들, 그 사람들이 종이에 적어가지고 온 문제, 그 문제를 얘기하는 거예요. Phaolô đang nói cái gì đây à? Ý ông nói là trong cái thư mà anh em đem đến cho tôi là có hỏi mấy cái điều này nè, và kiểu vậy, những cái điều mà anh em hỏi trong cái lá thư đó 바로 결혼에 관한 문제입니다. là vấn đề về kết hôn, về cái sự cưới gả. 여러분, 고린도 전설을 이해하려면 그 당시 고린도의 문화를 이해해야 합니다. Muốn hiểu về sách Cô-rinh-tô mọi người phải hiểu cái văn hóa của người Cô-rinh-tô. 음란한 우상 도시가 고린도라고 했습니다. Mình đã nói rồi, cái thành Cô-rinh-tô là cái thành rất là tà dâm. 이 사람들은 결혼이라는 걸 깊이 생각하지 않았어요. Những cái người này họ không có xem trọng, họ không có gọi là không có cái suy nghĩ thấu đáo về vấn đề hôn nhân. 그냥 마음에 드는 상대방이 있으면 그냥 오늘 밤에 오케이? 그렇게 하는 거예요. Họ mà ra đường gặp đụng nhau cái ok đêm nay ok tức là ok thôi. 그러니까 결혼해가지고 가정을 꾸리고 이런 걸 심각하게 생각하지를 않는 거였어요. Tức là họ không có nghĩ đến cái chuyện mình phải tìm hiểu nhau rồi mình mục đích của hôn nhân là thiêng liêng, không có cái chuyện đó. Ra đường đụng nhau cái là ok thôi. 그런 고린도 교회 사람들에게 우리가 결혼이라는 걸 해야 합니까? 결혼이라는 제도에 얽매여 살아야 합니까? 라고 바울에게 물은 거예요. Thì bắt đầu là họ mới đặt câu hỏi với Phaolô, họ hỏi là bây giờ vấn đề hôn nhân là mình phải suy nghĩ sao nó mới đúng, hôn nhân ở trong Chúa là như thế nào, nó là mình suy nghĩ tạm tạm cũng được hay là mình phải suy nghĩ kỹ về vấn đề này, họ hỏi Phaolô. 그래서 7장에서 바울은 혼인에 대해서 이야기하는데 혼인을 금하지 말라 이렇게 얘기합니다. 혼인해라 이렇게 얘기하는 거예요. Và trong đoạn 7 này thì Phaolô trả lời cho họ về cái vấn đề hôn nhân này. Ông nói là nếu như là người bình thường thì đừng có cấm họ kết hôn. 그렇지만 성적인 방종은 허락하지 않는다. Nhưng mà cái việc mà gọi là phóng túng về mặt tình dục thì không được phép. 자, 타락하고 음란한 고린도의 그런 문화 속에서 그리스도인들이 어떻게 거룩한 삶을 살아가야 되는지에 대해서 바울은 7장에서 이야기하고 Thì 있어요. trong đoạn 7 này, trong một Phaolô nói về cái việc đối với tín đồ của hội thánh Cô-rinh-tô là những người sống trong một cái thành phố dâm loạn như vậy, phải làm sao để họ giữ được cái hôn nhân hay là cái đời sống cá nhân của mình một cách thánh khiết. 그 다음 8장, 9장, 10장까지는 우상의 제물에 대한 이야기입니다. Đoạn 8, đoạn 9, đoạn 10 là về vấn đề của cúng thần tượng. 그 당시 고린도에는 최소 12개의 신전이 있었다고 해요. Người ta nói là ở tại Ephesos, ở tại Cô-rinh-tô lúc đó có ít nhất là 12 cái đền thờ thần. 그 신전에 날마다 제사를 드리니까 제사 후에 제물들이 이렇게 많이 나올 거 아니에요?
물이 시장으로 흘러온 거예요. Rau cải hay là hoa màu hay là thịt thà gì cũng vậy, khi mà họ đem họ cúng ở trong đó rồi họ thắp hương thì họ lại xong rồi bắt đầu họ đem ra chợ họ bán. 그런데 고린도 사람들이 예수님을 믿지 않았을 때는 아무 생각이 없었는데 예수님을 믿고 나니까 저거 이방신에게 드려졌던 제물인데 먹어도 되나? 라는 생각이 든 거예요. Thì những người Cô-rinh-tô đó trước kia họ chưa tin Chúa Giêsu thì họ không suy nghĩ hết, được ăn ra chợ mua về bỏ tụi nó mình mua về mình ăn thôi. Nhưng bây giờ họ tin Chúa rồi, họ được dạy là không được ăn của cúng thần tượng, thì bắt đầu họ mới đặt câu hỏi là ủa rồi bây giờ mình ăn được không ta? Tại mình biết là mấy cái đồ đó là có khả năng là đã bị dâng cho mình ngoại bang rồi. 그거에 대해서 바울은 이렇게 대답합니다. Thì về vấn đề này Phaolô trả lời như thế này: 먹어도 괜찮다. ăn được. 모든 만물은 하나님이 주신 것이기 때문에 감사함으로 먹으면 된다. Tất cả mọi thứ tạo vật này đều do Đức Chúa Trời tạo dựng nên, chỉ cần anh em cảm tạ Chúa ăn là được, không sao hết. 그런데 그것을 신전에서 먹을 때는 먹어야 할 상황이 됐을 때는 먹지 말아라. Nhưng mà nếu như mà anh em ăn trong cái hoàn cảnh mà anh em phải ăn ở trong cái đền thờ thần đó đó thì đừng có ăn. 종교적인 장소에서 먹으면 종교적인 의미가 부여되기 때문에 거기에서는 먹지 말아라. Bởi vì nếu như anh em ăn cái thức ăn đó ở một cái địa điểm nó mang tính tôn giáo thì có nghĩa là anh em đang tham gia vào cái tổ chức tôn giáo đó, và như vậy là không được. 그런데 문제는 신전에서가 아니라 시장에 나온 고기를 사다가 집에서 이렇게 해 먹어도 되느냐, 이게 문제였던 거죠. Thì nhưng mà cái vấn đề ở đây họ hỏi là như vậy cái đồ người ta cúng, tôi không biết họ cúng hay không nhưng mà có khả năng cao là họ cúng. Bây giờ họ cúng xong họ đem ra chợ họ xả thịt họ bán, tôi mua về nhà tôi nấu ăn được không? 그럴 경우에는 양심이 약한 사람들을 위해서 먹지 말아라. Thì những cái trường hợp đó đó họ nói ông nói là đối với những người mà có cái lương tâm yếu đuối á, thì anh em hạn chế ăn trước mặt họ để tránh gây bất phạm cho họ. 먹어야 되는지 안 먹어야 되는지 결정을 못 내리고 있는데 우리 교회 목사님이 먹었어. 그러면 사람들이 다 따라 할 거 아니에요. Ví dụ có những người họ tin Chúa, họ yếu đuối đức tin, họ còn đang trong cái giai đoạn mà mình muốn mình ăn được chúng ta, mình muốn kia ăn được chúng ta, thì tự nhiên cái mình thấy ông mục sư hội thánh ông ăn xong ông gọi là công khai ông ăn rồi còn khoe là ở cái này là cái mà tôi cúng có bên đó là tôi mua về tôi ăn này là không có được, là vậy là bất phạm cái người đó. 그래서 그런 약한 사람들을 위해서 는 먹지 않도록 해라라고 바울이 대답을 Cho nên Phaolô 합니다. nói là anh em ăn thì được không sao hết, nhưng mà đừng có ăn trong những cái trường hợp mà mình có thể gây bất phạm cho những anh em yếu đuối trong hội thánh của mình. 자, 다른 사람을 위해서 내가 절제할 수 있어야 된다. 이 이야기를 바울이 하고 있는 Ý 거예요. Phaolô muốn nói là có một số thứ mình phải tiết độ, mình phải tiết chế vì người khác, không phải vì mình mà vì người khác. 그거는 성숙한 사람만이 할 수 있는 일이에요. Và cái việc đó là chỉ có những người trưởng thành mới có thể làm được, mới có thể suy nghĩ được cái điều đó mà làm. 자, 그리고 이제 11장으로 가면 11장에서는 공적인 예배에 대해 이야기합니다. Từ đoạn 11 là nói về cái việc nhóm việc công chung với nhau. 특히 여자들의 머리의 길이와 성찬에 대해서 이야기합니다. Đặc biệt là ông nói về vấn đề người phụ nữ có được để cái đầu trầm hay là xõa tóc ra hay không, hay là cái vấn đề về tiệc thánh. 고린도 교회도 주일마다 예배를 드렸겠죠. Hội thánh Cô-rinh-tô thì đương nhiên là cứ hội thánh mà mỗi chủ nhật họ sẽ nhóm lại. 그런데 여자들이 예배를 드릴 때 머리에 쓰는 거, 이거에 대해서 질문을 바울에게 한 거예요. Thì trong cái bức thư mà họ đặt câu hỏi cho Phaolô đó, họ đặt cái câu hỏi là trong cái giờ nhóm phụ nữ có cần đội cái khăn trùm đầu không? 예배 드릴 때 여자들은 머리에 수건을 써라, 이런 말을 하는 거예요. Có nghĩa là ở trong bức thư họ hỏi về cái vấn đề là có một cái khăn trùm cho phụ nữ. 이것도 그 당시 고린도의 문화를 이해해야만 이해가 되는 이야기입니다. Cái này mình cũng phải nói trong cái bối cảnh văn hóa của thời đó chứ không phải là nói dựa trên văn hóa của mình bây giờ rồi cãi nhau ổng tội. 그 당시 여자들의 머리의 길이는 상당히 예민한 표시였어요. Thời đó cái độ dài của tóc người phụ nữ mà cái độ dài ngắn á, nó có những cái dấu hiệu và ý nghĩa riêng. 그 당시에 여자가 머리가 짧게 이렇게 다니는 여자들은 동성애자들이나 매춘부공을 하는 매춘부들이 그렇게 머리를 짧게 하고 다녔어요. Ngày đó nếu mà phụ nữ ra đường mà để tóc ngắn như thế này á, thứ nhất là người đồng tính,
Thứ hai là kỹ nữ. 보통 여자들은 머리를 짧게 하고 다니지 않았어요. 길게 하고 Cho 다녔습니다. nên theo như văn hóa bình thường, phụ nữ bình thường, con gái nhà lành bình thường á là sẽ để tóc dài. 그런데 교회에 나오는 사람들을 우리가 정할 수 없잖아요. 그런 사람, 뭐, 내친구나 이런 사람들이 전도가 되어서 교회를 나올 수가 있는 거죠. Nhưng mà vấn đề đó là những cái người mà ví dụ bây giờ họ đồng tính hay là họ là kỹ nữ mà để tóc ngắn đi, nhưng mà bây giờ mình đi ra đường mình gặp họ, mình làm chứng cho họ, họ tin Chúa, họ đến hội thánh họ nhóm, đúng không? Thì hội thánh của mình không có phân biệt những người như vậy. 근데 그런 사람들이 와서 예배 드리면 다들 수근수근 할 거 아니에요. Nhưng mà nếu như mà họ vẫn cái giữ cái thói quen ăn mặc và cái kiểu của kỹ nữ hay cái kiểu người đồng tính như vậy mà vào trong hội thánh thì chắc chắn là những tín đồ khác sẽ sao ạ? Thế này như nào? 그래서 여자들은 교회에서 예배 드릴 때 머리에 수건을 쓰라고 한 겁니다. Cho nên Paulo mới nói là để giữ cái trật tự của hội thánh thì phụ nữ khi mà vào nhóm họp nên đội khăn. 네, 그 당시 고린도의 문화적인 배경들을 이해해야만 해석이 되는 그런 내용이죠. Thì mình phải hiểu tất cả những cái điều này theo văn hóa bối cảnh của Cô-rin-tô lúc đó chứ không phải theo bối cảnh của Việt Nam thế kỷ 21 được. 그 다음은 성찬에 관한 이야기도 하고 있습니다. Tiếp theo là vấn đề tiệc thánh. 예수님께서 돌아가시기 전 목요일 밤에 제자들과 마지막 만찬을 했던 그것과 마찬가지로 우리도 교회에서도 성찬이 이렇게 진행되고 있었다는 거예요. Thì học theo cái tấm gương của Chúa Giêsu, cái điều mà Ngài đã làm trong bữa ăn cuối cùng với các môn đồ của Ngài vào buổi tối thứ năm trước khi mà Ngài chết đó, thì hội thánh Cô-rin-tô họ cũng làm tiệc thánh. 그거에 대해서 바울은 11장에서 내가 여러분들에게 전해준 대로 하면 됩니다. 이렇게 얘기를 합니다. Thì ở trong đây Paulo cũng có nói là cái điều mà tôi biết, tôi học được thì bây giờ tôi nói lại cho anh em làm y như cái điều mà tôi hướng dẫn là được. 성찬에 대해서 바울이 뭐라고 얘기하는지 11장을 읽어보면 아시겠죠. Thì cái phân đoạn Cô-rin-tô nhất là 11 này là mọi người quá rành rồi ha. 네, 그리고 12장, 13장은 교회 성도들에게 준 성령의 은사에 대해서 이야기합니다. Tiếp theo Cô-rin-tô nhất là 12 đến là 13 là nói về các ân tứ thánh linh được ban cho các tín đồ trong hội thánh. 고린도 교회는 은사가 많은 교회였어요. 사람들에게 성령이 주신 은사들이 다양하게 나타난 그런 교회였습니다. Các học giả họ phân tích rằng khi mà phải nói về vấn đề ân tứ có nghĩa là hội thánh Cô-rin-tô là một hội thánh rất giàu về ân tứ, có nghĩa là các tín đồ ở đó họ được Chúa ban cho những cái ân tứ rất là đa dạng. 뭐 은사는 여러 가지죠. 믿음의 은사도 있고 가르치는 은사도 있고 방언의 은사도 있고 통변의 은사도 있고 예언의 은사도 여러 가지 은사들이 있는데 이것이 다 거룩하게 쓰여져야 한다. 이렇게 바울은 이야기합니다. Thì sứ đồ Phaolô cũng giải thích cho họ là trong hội thánh có rất nhiều ân tứ, là ân tứ đức tin, ân tứ tiếng lạ, ân tứ thông dạy tiếng lạ, ân tứ tiên tri, ân tứ tri thức, ân tứ dạy dỗ nhiều lắm. Nhưng mà dù là ân tứ gì đi nữa mình cũng phải sử dụng cho nó thánh khiết. 그리고 이렇게 받은 은사로 인해서 교만해질 것이 아니라 이런 은사들로 남을 섬기라라고 바울은 Mà 이야기합니다. ông nói là ân tứ không phải để mình kiêu ngạo mà ân tứ là để mình phục vụ người khác. 여러분 우리가 다른 사람을 위해서 살 때 삶의 의미가 생기죠. Mình thấy là khi mình sống bình thường thôi, mình thấy là mình sống và mình phục vụ được cho người khác, mình giúp đỡ người khác, tự nhiên mình thấy cuộc đời của mình nó có ý nghĩa đúng không ạ? 남을 위해서 헌신하고 위할 때 내 마음이 기쁘고 행복해요. Và khi mà mình giúp được cho người khác, mình sống mình thấy mình có ích cho xã hội, cho đất nước là tự nhiên mình cũng thấy là mình vui. 이게 참 신기한 원리죠. Đây là một cái nguyên tắc rất là thú vị. 바울이 바로 그런 생각으로 이 은사를 사용해라. 그런 정신으로 은사를 남을 위해 섬기는 데 사용해라. 이렇게 이야기합니다. Thì Phaolô cũng dùng cái nguyên tắc này để ông khuyên hội thánh Cô-rin-tô, đó là ân tứ không phải để mình lên mình kiêu ngạo, mà ân tứ là để mình giúp đỡ cho người khác. 그게 하나님이 원하시는 것이라고 이야기하는 거예요. Và ông nói là đó là cái điều mà Đức Chúa Trời ngài muốn. 모두 하나가 되어서 당신은 나입니다. 사랑하면서 이렇게 살아가는 그 공동체 원리로 살아가는 것이 하나님의 스타일이다. 바울도 그렇게 이야기하고 있는 Mình 거예요. thấy đây là cái chủ đề xuyên suốt từ thời cổ đến bây giờ, hay nó là tôi là bạn, ai là I am you and you, tức là tôi là bạn, bạn là tôi đó, mình sống cho nhau, mình sống vì nhau. 이것이 바로 사랑이라는 말이죠. Và cái này mình gọi tắt lại là yêu thương. 그래서 고린도전서 13장에는 사랑에 대해서 이야기를 합니다. Cho nên trong đoạn 13, sứ đồ Phaolô sau khi liệt kê hàng loạt các ân
ân tứ thì ông nói đến cái ân tứ quan trọng nhất, cái ân tứ lớn nhất đó là người yêu thương trong bạn người ta. 은사 중에 가장 큰 은사가 사랑이라고 얘기하고 Phaolô 있습니다. nói rằng cái ân tứ lớn nhất trong các ân tứ là ân tứ yêu thương. 그 고린도전서 13장을 그 사랑을 우리가 살면서 어떻게 구체적으로 행할 수 있는지 깊이 생각하시면서 고린도전서 13장을 읽어보시기 바랍니다. Thì khi mình đọc Cô-rinh-tô nhất đoạn 13, mình sẽ học được cái cách làm thế nào để mình thực hành cái tình yêu thương trong đời sống của mình. 그다음 고린도전서 14장도 올바른 공예회에 대해서 이야기합니다. Đoạn 14 tiếp tục Phaolô nói về cái nguyên tắc, những cái điều mà mình cần phải làm trong một buổi nhóm chung. 특히 예배 중에 방언으로 기도하는 것과 예언하는 것 이거에 대해서 얘기를 합니다. Đặc biệt trong đoạn 14 này thì Phaolô nhấn mạnh về cái vấn đề nói tiếng lạ và nói tiên tri trong cái giờ nhóm công chung mọi người với nhau. 바울은 방언과 예언이 중요하다라고 이야기합니다. Phaolô nói rằng ân tứ nói tiếng lạ và ân tứ tiên tri là hai cái ân tứ rất là quan trọng. 그런데 방언한다고 공적인 예배 시간에 알아듣지 못하는 말로 기도하고 이러는 것 그거는 예배의 질서를 무너뜨리는 거니까 조심해야 한다 그렇게 이야기합니다. Nhưng mà ông nói là phải chịu cẩn thận với cái việc nói tiếng lạ lớn tiếng công khai trong giờ nhóm chung, bởi vì tiếng lạ là một ngôn ngữ mà chỉ có mình biết, Chúa biết, không người khác không hiểu được, nên đôi khi cái việc mình nói tiếng lạ lớn tiếng ở trong vòng của buổi nhóm chung nó sẽ gây phá vỡ trật tự của hội thánh, cho nên phải cẩn thận. 방언이나 예언에 대해서 바울이 어떻게 이야기하는지 14장을 차근차근 읽어보시면 되겠습니다. Về cái phần về ân tứ tiếng lạ và tiên tri, mọi người cái việc từ tốn chậm rãi mà mọi người nhai, mọi người nuốt cái đoạn 14 là mọi người hiểu là 바울이 이렇게 얘기하는데 바울의 주된 관심사는 예배의 질서예요. thì mọi người đọc mọi người sẽ thấy ông Phaolô ông không có nói là ân tứ này là không tốt, ân tứ kia không tốt gì hết, ông chỉ nhấn mạnh cái trật tự của hội thánh, cái trật tự của nhau. 그다음 고린도전서 15장은 부활에 대한 이야기입니다. Tiếp theo là đoạn 15 là nói về sự sống lại. 우리가 고린도전서 13장을 사랑장이다 이렇게 이야기하죠. Mình hay gọi cái Cô-rinh-tô nhất đoạn 13 là cái đoạn của tình yêu thương, đúng không? Cái chương của tình yêu thương. 고린도전서 15장은 부활장이다 이렇게 얘기합니다. Thì chương 15 người ta gọi là chương về sự sống lại. 고린도 교회 사람들 중에는 예수님의 부활을 믿지 않는 사람들이 있었어요. Trong vòng những người tín đồ ở bên Cô-rinh-tô có những người không tin vào sự sống lại của Chúa Giêsu. 그런데 그런 사람들에게 바울이 사복음서에서 일어난 예수님의 부활 사건을 고린도 전서에서 이야기했다는 것 이게 놀라운 거예요. Thì cái việc mà sứ đồ Phaolô ông nói về sự sống lại của Chúa Giêsu trong cái lá thư viết cho hội thánh Cô-rinh-tô này là một điều rất là tuyệt vời. 바울을 통해서 성령님께서 지금 일하고 계시는 거죠. Mình thấy rõ ràng là Thánh Linh đang hành động thông qua đời sống của Phaolô. 우리가 부활에 대해서 더욱 알고 싶다면 사복음서에서 다 알지 못했던 그런 부활의 정보가 고린도전서 15장에 있다는 거 기억하시면 되겠습니다. Thì mọi người chỉ cần nhớ là những cái thông tin về sự sống lại, nếu như mình đọc cuốn sách Phúc Âm mình thấy nó chưa có đủ thông tin thì mình đọc thêm Cô-rinh-tô nhất đoạn 15. 그리고 마지막 고린도전서 16장을 보겠습니다. Mình xem đoạn 16. 자, 고린도전서 16장은 헌금 이야기와 바울의 여행 계획 이야기를 하고 있습니다. Đoạn 16 nói về cái việc góp tiền và cái kế hoạch của Phaolô. Mẫu bạn nhìn đây. 여러분 바울이 수리아 안디옥에서 3차 선교 여행을 시작하기 전에 목표로 했던 계획했던 것이 있다고 말씀드렸죠. Dạ, mọi người nhớ hồi nãy tôi có nói là khi mà bắt đầu cái chuyến truyền giáo lần thứ 3 này, ở trong đầu của Phaolô đã định hình sẵn cái kế hoạch. 자, 그게 뭐였나요? 세 가지? Dạ, ba cái mục đích của ông là gì ạ? Thành lập một thanh Kitô. Ê-phê-sô 네, 맞아요. 첫 번째 에베소 교회 개척, 두 번째 헌금을 모으는 거예요. Dạ, gom tiền, thứ hai là gom tiền. 그리고 세 번째는 Thứ ba là 헌금을 예루살렘에 전달하는 거라고 했죠. đem tiền về Jerusalem. 고린도전서 16장을 보면 바울이 그걸 계획했구나라는 걸 알 수가 있어요. Và Cô-rinh-tô đoạn 16 cho mình thấy là đây là cái kế hoạch của Phaolô. 자, 바울은 안디옥을 떠나서 갈라디아 교회를 거쳐왔잖아요.
Phaolô là ông xuất phát từ Antioch Syria và ông đi ngang qua khu vực Galatia. 갈라디아를 거쳐서 에베소로 갔고 에베소에서 지금 고린도 전서 편지를 쓰고 있는 중입니다. Từ Galatia này ông đi qua Epheso và hiện tại ông đang ở tại Epheso và ông viết cái thư tín Cô-rinh-tô nhất. 그래서 16장 1절을 보시면 성도를 위하는 여고 헌금에 관해서는 내가 갈라디아 교회들에게 말한 것 같이 너희도 그렇게 해라 이런 말씀이 있습니다. Cho nên trong đoạn 16 câu 1 bạn người xem nào. Về việc góp tiền cho thánh đồ thì anh em cũng hãy làm theo như tôi đã định liệu cho các hội thánh xứ Galatia. 지금 에베소에서 편지 쓰고 있는 바울이 내가 갈라디아를 지나올 때 갈라디아 교인들에게 헌금해라 라고 얘기해놨다 그 얘기를 하고 있는 거예요. Có nghĩa là Phaolô, ý ông Phaolô nói là trước khi mà tôi gửi thư cho anh em là tôi có đi ngang khu vực Galatia và tại khu vực Galatia là tôi cũng nói về cái chuyện dân hiến rồi. 그런데 이 고린도 전서가 고린도 교회에게 보내는 편지잖아요. Mà Cô-rinh-tô nhất là cái lá thư gửi cho hội thánh Cô-rinh-tô. 갈라디아 교인들에게 헌금 준비해놔라라고 말한 것처럼 너희들도 헌금을 준비해놔라 그 얘기를 16장에서 하고 있어요. Thì trong đoạn 16 này ý Phaolô có nói là gì vậy? Anh em ơi, anh em chuẩn bị tiền dân hiến đi, giống như là tôi đã nói với hội thánh Cô-rinh Galatia như vậy thì bây giờ tôi cũng nói với anh em như vậy, đó là chúng tôi muốn kêu gọi dân hiến cho hội thánh Jerusalem. 그러면 나는 이 헌금을 모아서 예루살렘에 전달해주고 그 다음에 로마로 갈 것이다라는 이런 여행 계획을 바울이 가지고 있었던 거예요. Sau đó ông nói về cái kế hoạch của ông đó là tôi sẽ đến với anh em để gom cái số tiền đó, sau đó tôi sẽ đem về hội thánh Jerusalem, rồi tôi sẽ qua Roma. 이걸 위해서 이미 디모데는 먼저 미리 보내놨다. 앞에서 우리가 읽었죠. Và trong phần trước thì cũng như phần trước ông đã nói là đó là vì cái việc này mà ông đã sai Timôthê đi đến Cô-rinh-tô trước rồi. 자 이제 이 바울이 고린도전서 편지를 쓸 때 이 상황에는 아볼로가 고린도 교회에서 에베소로 돌아와 있는 상황이에요. Thì mọi người nhớ hồi nãy mình nói trong lúc mà Phaolô đang làm những cái việc này thì Apollo từ Cô-rinh-tô về Epheso. 그래서 아볼로에 대해서 디모데가 갈 때 다시 가라. 고린도로 다시 가라고 내가 보냈다. 그런 말씀이 나와 있어요. 12절에. Và cho nên là trong câu 12 thì Phaolô mới nói là còn như anh em chúng ta là Apollo thì tôi vẫn khuyên người đó là quay trở về với anh em đi, tức là Apollo cái hội thánh đối mà ông chạy về Epheso đúng không? Thì ông Phaolô ông gặp ông mới nói là thôi về lại Cô-rinh-tô đi. 아마 그렇게 말했겠죠. 교회를 비워놓고 이렇게 와 있으면 어떡하냐. 디모데 가는 길에 같이 너도 다시 가라. 그렇게 말했을 거예요. Ý là chắc như khi mà ông Apollo chạy từ Cô-rinh-tô về ông gặp ông Phaolô ở tại Epheso, hai ông nói chuyện nhau thì ông Phaolô mới nói là anh đi anh bỏ hội thánh không có ai chăm sóc vậy sao được, thôi bây giờ tôi sai thằng Timôthê nó đi, anh đi chung với ông Timôthê đi, về bển đi. 그런데 아볼로가 지금은 갈 생각이 없다. 바울이 그렇게 권하는데도 안 가겠다고 합니다. Nhưng mà Apollo thì trả lời là không muốn đi. 아볼로는 아마도 고린도 교회가 서로 찢어져서 싸우는 거에 질린 것 같아요. Chắc là ông Apollo chán cảnh cãi nhau chia bè chia phái ở thành Cô-rinh-tô lắm rồi. 그래서 안 가겠다고 하는 그런 얘기까지 고린도전서 16장에 기록되어 Cho 있습니다. nên là trong cái Cô-rinh-tô nhất đoạn 16 ông Phaolô nói cả đến cái chuyện đó luôn, tôi khuyên rồi mà ông Apollo không chịu về với anh em. 자, 이 고린도전서를 쓴 이유가 무엇보다도 고린도전서를 쓴 이유는 고린도 교회에서 온 사람들, 편지 글로 적어가지고 온 사람들 그 세 명의 이름이 스데바나, 브드나도, 아가이고라는 사람입니다. Và trong câu 17 đoạn 16 mình thấy ông có kể ra tên của ba cái người mà đã cầm cái lá thư câu hỏi của hội thánh Cô-rinh-tô đến với ông á, rồi ông mới viết cái lá thư này để trả lời đó. Ba người đó là Sephana, Fortuna và Antiochus. 그 사람들이 적어갖고 그 문제에 대한 답을 하기 위해서 바울은 고린도전서를 쓴 거예요. Thì ông mới giải thích là cái lá thư này là lá thư tôi trả lời cho cái lá thư mà anh em gửi thông qua ba cái người này đến tôi đó. Tôi đọc thư rồi bây giờ tôi trả lời như thế này. 자, 이런 모든 정보들이 바울서 시는 보면 바울서 시의 특징이 이런 정보들이 항상 마지막 장에 나와 있어요. Thì mình thấy là những cái thông tin kiểu này trong cái lá thư của Phaolô, những cái thông tin kiểu này thường nó xuất hiện ở cái đoạn cuối cùng của lá thư. 자, 이렇게 바울이 편지 써서 보내고 고린도전서 써서 보내고 이제 고린도 교회의 문제가 해결되나라고 생각을 하고 있는데 또 다른 소문이 들려오기 시작합니다. Thì sau khi mà đã gửi cái lá thư trả lời câu hỏi là giải đáp thắc mắc này về rồi, Phaolô ngồi và Phaolô suy nghĩ
tình hình hội thánh Corinto ra sao rồi nhỉ? Thì lúc đó có một cái tin tức chuyển đến tai ông lại lên mạng rồi tại thấy người ta đăng lên mạng nữa. 자, 아주 기가 막힌 소문이 들리는 거예요. Ông đọc được một tin tức gọi là giật gân. 자, 무슨 소문이 들려오냐면 이제 고린도전서 써서 보냈죠. 그런데 이제는 또 소문이 들려오는 게 그 세 명의 사람이 가지고 온 그런 문제가 아니고 바울이 가짜다라는 그런 소문이 들려옵니다. 가짜다. 가짜. Thì cái tin lần này ông Phaolô sáng đó ông lên mạng đọc tin tức ông thấy có tin tức chấn động là bây giờ những cái vấn đề mà ông trả lời thì không sao nữa rồi, nhưng mà có một cái vấn đề mới đó là hội thánh Corinto nói là ông Phaolô là ông sứ đồ giả. 바울이 진짜 사도냐? 사도권 문제를 이야기합니다. Bắt đầu là đụng tới cái chuyện gọi là quyền sứ đồ của Phaolô. 그러면서 바울이 전한 복음은 문제가 있다. 바울의 인격에도 문제가 있다. 막 이러면서 바울을 공격하는 거예요. Và rất là những cái người mà trong tình ông bắt đầu tấn công ông ha, nhân cách của ông có vấn đề, tính cách của ông có vấn đề, ông vừa lùn vừa hói, ông già đó kiểu vậy ha, nói đủ thứ Phaolô hết trơn. 이런 사람들이 고린도 교회 안에서 완전히 고린도 교회의 분위기를 잡고 있는 거예요. Có nghĩa là những cái người đó họ nói như vậy, họ làm rối rùi luôn nguyên cái hội thánh Corinto. 원래 문제가 없는 사람들은 조용히 하고 이 문제 일으키는 사람들이 더 시끄러운 거잖아요. Và thường thường mình biết là trong bất cứ một tập thể là như vậy, những người mà có vấn đề á, không có vấn đề ngồi im lặng không nói. Còn mấy cái người mà nói nhiều là mấy người gây chuyện không à. 자, 바울은 자기가 가짜라고 하는 이 소리에 흥분해가지고 고린도 교회를 찾아갑니다. Ông Phaolô ông nghe nói ông giả, ông tức quá ông đứng vậy đặt với cái bay Corinto liền. 자, 바울에게는 여행 계획이 있었습니다. Ông Phaolô có kế hoạch hết rồi. 원래 바울은 에베소 교회를 개척하고 마게도냐 지방을 거쳐서 헌금을 거두어서 이렇게 예루살렘에 전달해 주려고 하는 그런 여행 계획이 있었죠. Cái kế hoạch của ông là ông thành lập hội thánh ở Epheso xong á, ông sẽ từ tốn ông đi lên khu vực Macedonia, ông thăm hết các hội thánh rồi ông gom tiền cứu trợ các thứ rồi về ông đem về Jerusalem là coi như là xong ha. 그러면 이 에베소에서 그 다음 가야 할 곳이 마게도냐잖아요. Thì như vậy thì cái nơi tiếp theo mà ông phải đi từ Epheso đó phải là Macedonia. 그런데 바울은 자기가 가짜라는 소문을 듣고 흥분해서 여행 계획이고 뭐고 없어요. 여기에서 배를 타고 바로 고린도 교회로 달려갑니다. Mà bị cái ông nghe người ta đồn ông là giả, ông tức mình qua ông nổi máu ông lên, bây giờ kế hoạch cái đồ gì dục hết, bây giờ ông bay thẳng của Corinto này. 자, 이렇게 바울이 가게 되는 거죠. Tức mình qua đi là bước qua Corinto này. 자, 가서 이제 문제를 해결하려고 해요. Ông qua là ông muốn giải quyết vấn đề. 그런데 사람은 뭐든지 화가 나서 일을 하면 일이 잘 해결되지 않습니다. Nhưng mà con người của mình mà mình xử lý công việc mà lúc mình đang nóng máu là không được. 바울이 화가 나가지고 고린도 교회에 쫓아가서 너희 교회 이것도 문제고 이것도 문제고 이것도 문제인데 나를 가짜라고 공격하는 너희들이 교회 안에서 문제를 일으키는 사람들이다. 바울이 막 이렇게 해결하려고 해요. Thì Phaolô vẫn đang nóng mà thì tôi qua tới đây này ha, tôi xả nha, tôi xả từ trên xả xuống nha, 1, 2, 3, 4 vấn đề xả tuốt hết trơn nha, rồi còn nói tôi giả nữa này là ổn định vậy. 그래서 문제를 해결하려고 갔는데 문제가 잘 해결되지 Nhưng 않습니다. mà khi mình nóng tin, mình đang nóng và đang xử lý vấn đề được, thế là Phaolô không có giải quyết được gì hết. 그리고 지금 바울은 에베소 교회를 개척하고 있는 중이잖아요. Nhưng mà vấn đề quan trọng của kế hoạch quan trọng lần này của Phaolô là xây dựng hội thánh Epheso. 에베소 교회를 그냥 놔두고 고린도 교회에서 있을 수가 없는 일이죠. Cho nên là ông chỉ có thể bay qua Corinto nói chuyện cái đoạn về thôi chứ không có ở Corinto được, tại vì lúc này cái kế hoạch của ông là phải xây dựng hội thánh Epheso. 그래서 바울은 흥분해가지고 고린도 교회로 갔는데 문제를 해결하지도 못하고 다시 에베소로 돌아오게 됩니다. Cho nên là ông nóng máu anh hồn ông đi chứ đâu giải quyết được gì đâu, rốt cuộc phải về. 그런데 바울이 조금 미안하잖아요, 고린도 교회에게. Nhưng mà ông về rồi ông còn suy nghĩ lại, đêm nào ông chắc chứ nên chắc ông suy nghĩ không ấy, thấy có lỗi quá. 그래서 내가 갔다가 다시 올게 약속을 하고 갑니다. Cho nên là ông về mà trước khi ông về là ông có nói là tôi về nhưng mà vài bữa nữa tôi ghé lại. 그런데 그 옛날에 교통도 발달하지 않았고 다시 간다고 약속을 했는데 다시 가기가 쉽지 않아서 바울은 그 약속을 지키지 못합니다.
mặc dù là ông nói là vài bữa nữa tôi quay lại, nhưng mà thật ra là cái tình hình lúc đó thì mọi người biết giao thông nó có phát triển, đâu phải là lên xe buýt lên tàu điện cái phóng chiếu tới đâu, cho nên là ông hứa vậy chứ mà ông không có tới được, ông không quay lại được. 고린도 교회하고 사이가 좋지 않은데 약속까지 못 지키게 되니까 바울은 고린도 교회에 대해서 상당히 미안한 마음이 있었어요. Bây giờ mình thấy tình hình là gì? Mối quan hệ với hội thánh không tốt, hội thánh mình xây dựng ra, và bây giờ mối quan hệ với mình không tốt. Rồi còn lần trước mình nói là mình ghé qua mình nói mình sẽ quay lại mà cũng không giữ lời hứa được, nên trong lòng của Phaolô cũng cảm thấy vướng bận sao đâu á. 그래서 바울은 고린도 교회에게 또 하나의 편지를 씁니다. Cho nên Phaolô quyết định là viết thêm lá thư rồi. 고린도 전서는 이미 보낸 거예요. 고린도 전서 아니에요. Cái này không phải tôi nhất không gian tôi nhất gửi rồi. 고린도 교회에게 정말 하고 싶었던 얘기, 마음속의 얘기를 눈물로 써서 편지를 하나 보냅니다. Trong cái thánh ghi lại là đây là bức thư mà ông viết trong nước mắt, ta nói vừa khóc rất vàng vừa nó viết mà cảm động như đó, này là tôi gửi đi. 그래서 우리는 이 편지를 눈물로 쓴 편지다 이렇게 Cho 얘기합니다. nên mình gọi cái bức thư này của Phaolô là bức thư viết bằng nước mắt. 자, 이 편지를 고린도 교회에 전달한 사람이 디도입니다. Cái người mà cầm cái lá thư viết bằng nước mắt này đến với hội thánh Cô-rinh-tô là Tít. 디도가 이 편지를 가지고 이렇게 고린도 교회에 전달을 하게 되죠. Thì Tít anh mới cầm cái lá thư ở Ê-phê-sô, anh cầm anh chạy qua Cô-rinh-tô. 지금 말씀드린 이런 얘기, 여행 계획에도 어떤 고린도 교회를 갔다 오고 눈물로 쓴 편지를 보내고 이런 이야기는 사도행전에 없어요. Những cái chuyện mà ông tức mình quá, ông chạy qua Cô-rinh-tô, ông chạy về rồi ông viết một cái lá thư bằng nước mắt ông gửi là Tít cầm đi rằng những cái chuyện này không có trong công vụ các sứ đồ nha mọi người. 이 이야기가 어디에 있냐면 다음 시간에 공부할 고린도 후서에 있습니다. Mà tất cả những cái nội dung này nó nằm ở trong Cô-rinh-tô nhì, là cái thư tín mà lát nữa trong giờ học sau mọi người mới được học. 바울이 에베소에서 목회하고 있고 아직 고린도에 가지 않은 그 상황에서 일어난 일, 아직 에베소에 있을 때 일어난 그 이야기를 기록해 놓은 것이 고린도 후서라는 거예요. Thì bắt đầu là sau này Phaolô mới viết một cái lá thư nói về cái tình hình lúc này, kể lại câu chuyện mà tôi ở Ê-phê-sô mà tôi nghe tin anh em nói tôi là giả, tôi tức mình tôi chạy qua tôi thăm anh em rồi tôi không quay lại được. Tất cả những cái chuyện này là được viết trong Cô-rinh-tô nhì. 그리고 고린도 후서의 자세한 이야기는 다음 시간에 공부하시면 되겠습니다. Cô-rinh-tô nhì cái đó lát nữa bài học sau mọi người sẽ được học ha. 여러분이 기억하셔야 할 거는 이 이야기가 사도행전이 아니라 고린도 후서에 있다는 거를 Cái mà 기억하셔야 tôi nhớ 됩니다. là những gì mà nãy giờ tôi đang kể với mọi người không phải ở trong công vụ nha, mà ở trong Cô-rinh-tô nhì. 그래서 여러분이 다음 시간에 읽을 고린도 후서는 엄청 어려워요. Thì lát nữa mọi người học Cô-rinh-tô nhì mọi người sẽ thấy nó rất là khó. 왜냐하면 바울과 고린도 교회 사이에 얽히고 설킨 이런 사연들을 모르면 읽어지지 않는 게 고린도 후서예요. Tại vì tại sao Cô-rinh-tô nhì nó khó? Tại vì nó liên quan đến cái mối quan hệ nhạy cảm của Phaolô với Cô-rinh-tô. Cái lúc đó nên không biết được cái tình huống này mình sẽ không hiểu được cái lời mà Phaolô viết ở trong Cô-rinh-tô nhì. 그 이야기를 다음 시간에 공부할 건데 다시 한번 정리해 보겠습니다. Cái đó thì lát nữa mình mới học ha. Bây giờ tôi túm lại cái phần bài học của chúng ta trong giờ học này. 바울은 에베소 교회를 개척하는 중에 원래 여행 계획에 없었던 고린도를 방문하게 됐다. Và có nghĩa là trong lúc Phaolô đang ở tại Ê-phê-sô để xây dựng hội thánh Ê-phê-sô thì phát sinh những cái sự việc nằm ngoài cái kế hoạch của ông. Đó là ông nghe tin người ta nói ông giả này nào thì ông mới qua thăm, ông mới qua Cô-rinh-tô rồi về. 그게 고린도를 몇 번째 가는 거예요? Đó là lần thứ mấy ông đến Cô-rinh-tô à? 두 번째. 네, 두 번째 가는 lần thứ 거예요. hai. 네. 자, 그런데 이 교회가 또 교회의 주동자들이 교회를 시끄럽게 했습니다. 바울을 가짜 사도다라고 이렇게 이야기한 거예요. Tại vì lúc đó là mấy cái người mà quấy rối trong hội thánh này phao tin đồn là Phaolô là sứ đồ giả. 그래서 바울은 직접 가가지고 이 문제를 해결하려고 했지만 해결을 못합니다. Cho nên là Phaolô mới cố gắng là đi qua đó để giải quyết vấn đề nhưng mà không giải quyết được là do ông đang nóng. 그리고 떠나오면서 다시 올게라고 했는데 그 약속도 지키지 못하죠. Xong rồi trước ông quay trở về Ê-phê-sô nhưng mà ông có hứa là tôi sẽ sớm quay trở lại, nhưng mà rồi ông không có quay trở lại được. 그래서 내가 다시 가겠다라고 했던 그 방문 약속을 지키지 못한 대신에 또 하나의 편지를 쓰는 거예요. Cho nên thay vì ông biết là ông sẽ không có quay
trở lại thăm họ như cái lời hứa được, nên là ông viết một cái lá thư, mà lá thư mình gọi là bức thư viết bằng nước mắt. 바로 눈물로 쓴 편지입니다. Bức thư viết bằng nước mắt. 여러분 눈물로 쓴 편지의 내용이 참 궁금하시죠? Mọi người rất là muốn biết nội dung của bức thư viết bằng nước mắt đúng không? Viết cái gì mà khóc dữ vậy? 근데 안타깝게도 눈물로 쓴 편지는 기록이 남아있지 않아요. Nhưng mà rất tiếc là ông khóc quá rồi, khóc ướt đủ thư hay gì không biết nữa mà không thấy ghi lại trong kinh thánh. 그런데 성경을 읽어보면 분명히 바울이 눈물로 쓴 편지는 있었고 그게 기록이 남아있지 않다는 걸 우리가 수정할 수 있습니다. Chỉ đọc thấy trong Cô-rinh-tô nhì là trước cái lá thư Cô-rinh-tô nhì ông có viết lá thư bằng nước mắt, nhưng mà nội dung thì kinh thánh lại không ghi lại. 자, 이 눈물로 쓴 편지를 들고 간 사람이 누구라고 했죠? Và hồi nãy tôi nói ai là người cầm cái lá thư viết bằng nước mắt này đem đến hội thánh Cô-rinh-tô? 디도입니다. 디도. 자, 지금 우리는 3차 선교행을 공부하고 있습니다. Rồi với lại mình hiện tại là mình đang học chuyến truyền giáo lần thứ 3. 3차 선교 여행 때는 세 권의 편지를 쓰게 돼요. Và trong chuyến truyền giáo lần thứ 3 này có 3 cái thư tín được viết. 바로 오늘 공부하는 고린도 전서와 Đó là Cô-rinh-tô nhất. 그리고 다음 시간에 공부하게 될 고린도 후서 Lát nữa thì mình sẽ học Cô-rinh-tô nhì 그리고 로마서. và Roma cũng được viết lúc này. 이게 3차 선교 여행 때 쓰여진 바울 서신이에요. Dạ, đây là 3 cái thư tín của Phaolô được viết trong cái chuyến hành trình truyền giáo lần thứ 3. 오늘은 고린도 전서만 공부했고 고린도 후서와 로마서는 다음 시간에 공부하리라. Thì trong giờ học này với tôi mình đã học Cô-rinh-tô nhất, trong giờ học sau mình sẽ học Cô-rinh-tô nhì và Roma. 자, 여기서 여러분에게 다시 질문을 하나 하겠습니다. Ở chỗ này tôi đặt một câu hỏi cho mọi người là 여러분 바울이 에베소에서 가짜라는 소리를 듣고 흥분해서 열받아서 고린도로 쫓아갔어요. hồi nãy mình nói là Phaolô đang ở tại Ê-phê-sô, ông nghe người ta nói ông là sứ đồ giả, tức mình nó không phải chạy qua Cô-rinh-tô. 왜 갔을까요? Tại sao lại đi? 가짜라고 하니까 억울해서 갔을까요? Tại vì người ta nói ông giả, ông tức mình quá, ông oan ức của ông đi hả? 바울이 급하게 달려간 데는 이유가 있었습니다. Thật ra có một cái lý do tại sao mà Phaolô lại đi một cách gấp gáp như vậy. 바울을 가짜라고 했잖아요. Mà người ta nói là Phaolô là giả. 그런데 진짜 바울이 이 문제를 해결하지 않고 이런 가짜라는 소문이 점점 이렇게 늘어나게 되면 그동안 바울이 전했던 복음조차 가짜가 되어버리기 때문에 그래서 바울은 쫓아갑니다. Nhưng mà cái lý do mà ông nóng như vậy là ông thấy ngay lập tức ông chạy qua Cô-rinh-tô như vậy, bởi vì đối với Phaolô á, nếu như mà người ta coi nói ông là sứ đồ giả, và nếu mà người ta cứ tin như vậy và nó cứ lan truyền như vậy thì đến một lúc nào đó cái phúc âm của Chúa Giêsu mà Phaolô rao giảng trong thời gian qua đó cũng sẽ là giả luôn. 그래서 자기가 전한 복음 예수가 그리스도다라는 이 복음을 변호하기 위해서 지키기 위해서 가짜라고 하는 사람들에게 쫓아가서 자기의 사도권을 변호하게 되는 겁니다. Cho nên cái việc mà Phaolô đi này không phải chỉ để bảo vệ cái quyền sứ đồ của ông, không phải chỉ để bảo vệ bản thân ông, mà còn để bảo vệ phúc âm Giêsu là Đấng Christ, Giêsu là con Đức Chúa Trời mà thời gian qua Phaolô đã rao giảng ở đó. 그런데 성경이 어려운 게 이게 사도행전에 이런 의미가 없고 고린도 후서에 이런 의미가 있다는 Những cái câu 거예요. chuyện này mình ít khi nào mà mình biết được, cũng như là mình rất khó hiểu khi mình đọc kinh thánh, là bởi vì nó không có viết trong công vụ mà mình thu thập thông tin từ các thư tín. 그래서 우리는 성경을 전체를 보면서 그런 상황들을 유추할 수 있어야 합니다. Cho nên là mình đọc kinh thánh đó, mình đọc từ đầu đến cuối trong tuột mình sẽ không biết được những cái bối cảnh này. Mình phải rút ra được những cái thông tin từ các thư tín để mới hiểu được cái bối cảnh đó. 자, 사도행전에 없는 고린도후서 이야기까지 했는데 다시 이제 사도행전으로 들어가 보겠습니다. Nãy giờ là mình đã nói đến Cô-rinh-tô nhất, Cô-rinh-tô nhì, rồi bây giờ mình quay lại công vụ các sứ đồ. 사도행전 19장으로 가볼게요. Công vụ đoạn 19 자, 19장 23절. câu 23. 자, 19장 23절. 바울은 에베소에 있죠. Lúc này Phaolô đang ở 네. Ê-phê-sô. 에베소를 떠나야만 할 그런 사건이 또 생깁니다. Nhưng mà lúc này có một cái sự kiện xảy ra khiến cho Phaolô phải rời khỏi Ê-phê-sô. 사실 바울은 에베소에서 더 오래 머물려고 오순절 때까지 머물려고 했다라는 그런 기록이 있습니다. Trong này có trong cái thánh nó ghi lại là đáng lẽ ra Phaolô muốn ở lại Ê-phê-sô thêm, ông muốn ở lại tới lễ ngũ tuần luôn.
근데 오순절이 오기 전에 바울이 떠나야만 할 그런 폭동이 일어나게 된 Nhưng 거예요. mà trước khi đến lễ ngũ tuần, đến cái thời điểm mà ông rời đi á, thì đã có một cái cuộc bạo loạn và Phaolô đã phải rời đi trước cái kế hoạch. 바로 데메드리오라는 사람이 폭동을 일으키는 주동이 됩니다. Và đó là một cái cuộc náo loạn do cái một người tên là Demetrio cầm đầu. 이 데메드리오라는 사람은 에베소의 여신인 아데미 여신의 그 모형을 만들어서 팔면서 그걸로 먹고 사는 사람이었어요. Dạ. Ở trong cái thánh thì cái ông này là cái ông đúc mấy cái tượng nữ thần Dian để bán cho người ta thờ. Thần Dian ở đây mà hồi nãy thì đại cô đã dùng cái tên khác là thần Artemis đó, là một hết đó. Thì ông này cũng làm cái tượng cho người ta thờ. 그런데 바울이 예수님의 복음을 전하니까 사람들이 이런 아데미 여신의 모형을 사지를 않는 거죠. Nhưng mà khi mà Phaolô đến ông mở hội thánh, ông cho giải thích làm gì sao mà người ta không có thờ hình tượng nữa, người ta không có đi thờ thần Dian nữa, thế là người ta không có mua tượng của ông này nữa. 그래서 자기가 먹고 사는데 바울 때문에 지장이 생겼다는 거예요. Chẳng khác nào ông Phaolô chơi cướp chén cơm của người ta. 그래서 사람들을 선동해서 아데미 여신의 위엄이 땅에 떨어지게 생겼다 이러면서 사람들을 선동합니다. Thì bắt đầu cái ông này ông không có nói thẳng mà ông gây ra một cuộc náo động, ông kêu gọi mọi người là cái ông này là cái ông xúc phạm thần thánh, xúc phạm là nữ thần Artemis cao cả của chúng ta. 바울은 이제 더 이상 이 에베소에 있을 수가 없어요. Và ông ta gây một cái cuộc náo động tới mức mà gọi là rối loạn xã hội và Phaolô không ở lại đó được nữa. 그래서 에베소 교회의 개척, 에베소 교회의 선교를 마치고 드디어 에베소를 떠나게 됩니다. Cho nên là sau khi mà ông thấy là ok hội thánh Epheso đã ổn rồi, khá ổn rồi thì ông bắt đầu rời đi. 그래서 그 다음 여행 계획인 마게도냐를 향해 가게 되죠. Và đương nhiên ông tiếp tục cái kế hoạch kỳ giải của mình đó là đến Macedonia. 이제는 여행 계획대로 움직이는 거예요. Bây giờ thì ông có bắt đầu đi theo kế hoạch khác, còn trước đó ba cái vụ mà đi qua Corinto thì về là ngoài kế hoạch. 자, 이렇게 바울은 나중에 고린도 후서에 보면 이때 데메드리오가 일으킨 폭동을 기억하면서 아시아에서 거의 죽을 뻔했다. 거의 죽음에 이르렀다. 이 정도로 그 폭동이 심했다라는 걸 이야기합니다. Sau này là trong giờ học sau mọi người học Corinto gì á, mọi người sẽ nghe ông Phaolô ông viết lại những cái sự kiện Demetrio gây loạn này mà ông ghi là tôi gần chết, người ta lớn tôi, người ta đánh tôi gần chết. 자, 이렇게 오늘은 이런 에베소 교회를 개척하는 이야기까지 여기까지 공부하고 이 상황에서 고린도 전서가 발생했다는 것까지 공부를 했습니다. 나머지 이야기는 다음 시간에 이어서 듣도록 하겠습니다. Dạ, như vậy chúng ta dừng lại ở đây ha, đó là hội thánh Epheso được thành lập và trong quá trình này thì có viết cái thư tín Corinto nhất, còn lại chúng ta sẽ học trong giờ sau. 네, 수고 Cảm ơn 많으셨습니다. mọi người.